Con em là hiện tại đang 4 tuổi, bé đã đi học mẫu giáo ạ. Con trai của cổ nè, thì em cảm thấy như thế nào? Nó có phải là điều cản trở cho trong cái chuyện tình cảm của em sắp tới này không? Cũng có chút xíu. Cản trở về cái gì em? Cái thời gian tìm hiểu đó mình không có nhiều thời gian để sắp xếp. Em nói nó cũng hơi không công bằng lắm hả? Tại vì bản thân em cũng đã có một đứa con mà. Thực ra là nhà gái cũng phải lao động gấp đôi thì mới đủ tiền để nuôi con. Thì thời gian của người ta cũng không có nhiều. Đúng rồi. Thì mình phải là người chủ động. Biết nội trợ là được rồi. Ngoại hình bình thường, nói chuyện cũng nhỏ nhẹ thôi. Em thấy bạn này có vẻ chán chán sao nè. Hay có ai ép anh không? Anh có một đứa con thì cái bạn gái bên kia bạn ngại. Và bây giờ anh đặt cái điều đó ngược lại đối với em là anh ngại con em, đúng không ạ? Nếu mà anh muốn thay đổi cái vòng luẩn quẩn đó của anh á thì anh phải đặt cái niềm tin vào cái người phụ nữ đó. Thứ nhất là em chưa đủ tin. Đó, chưa đủ lòng tin thôi. Anh lên đây ấy thì nói chung là anh nói cũng có hay. Anh biết em nói rất hay. Tại anh cũng phải đi chơi. Tại anh cũng có công việc. Tài chính từ lúc mà lấy vợ giờ là anh lo hết. Em có nghe nhưng mà nãy giờ em cũng chưa có đề cập cái vấn đề tài chính lắm. Thật sự với em đó không phải là vấn đề quá to tát. Tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Mỹ Hạnh, em sinh năm 91. Hiện tại em đang ở khu vực Đồng Nai. Công việc của em là chủ của một shop mỹ phẩm, cũng kinh doanh, và hai mẹ con em đang sinh sống tại Đồng Nai luôn. Dạ, em rất vui vì hôm nay được tham gia chương trình này, tại vì em đăng ký tham gia cũng khá là lâu rồi đó. Rồi, mời em trai. Em là Cường, đến từ Bình Dương. Công việc thì là kinh doanh, nhà trọ với cầm đồ. Em là gì Cường? Võ Văn Cường. Võ Văn Cường. Em sinh năm mấy Cường? Em sinh năm 1986. Em có ưu điểm với khuyết điểm gì Cường? Em thì ưu điểm thì em sống có trách nhiệm, cũng thương người. Khuyết điểm thì em thường hay nói chuyện kiểu với người ngoài thì mình nhỏ nhẹ, nhưng mà người trong nhà thì mình có hay cáu gắt, nói nặng lời á. Ủa sao kỳ vậy? Sao người ngoài mình nói nhỏ nhẹ mà người trong nhà mình lại nói nặng lời cáu gắt? Là em có tìm hiểu nguyên nhân tại sao vậy không? Em không hiểu, đang cũng nhiều lúc cũng, nhưng mà trong lòng thì vẫn thương người đó. Tức là mình bản tính nó vậy đúng không? Đúng rồi, bản tính như vậy. Mình vẫn suy nghĩ là mình biết mình thương người đó và mình cũng kìm nén, nhưng mà nhiều lúc kìm nén không được này, không nói ra. Cái này là em nói được nè, thì anh nghĩ rằng em sẽ suy nghĩ được. Nhà gái đã nghe rồi, bây giờ tới nhà gái nè. Ưu điểm khuyết điểm của mình là gì? Dạ, ưu điểm của em thì em rất là vui vẻ, hòa đồng, em thương người, giúp đỡ người khác. Cũng chính vì cái ưu điểm đó mà nó cũng khiến cho em trở thành cái khuyết điểm luôn. Tại vì em rất là hay giúp đỡ người khác, cho nên đôi lúc em bị người ta gạt á chị, cũng nhiều chứ không phải là ít. Còn cái khuyết điểm của em thì em hơi nóng tánh, nhưng mà nóng thôi chứ em cũng không có làm gì hết. Em nhiều khi em nóng quá, em tức quá thì em sẽ không nói nữa. Bên ngoài xã hội á thì sao cũng được hết, nhưng mà chỉ cần những người trong gia đình của em á, hoặc là người thân, người yêu thương em mà nói những cái lời mà nó hơi nặng á, thì em sẽ rất là dễ bị tổn thương. Chết rồi, bên kia thì nói ngọt với người ngoài, còn nói nặng với người nhà đó. Dạ, em cũng hơi sợ điều đó. Tại vì em đã từng trải qua cái chuyện sống với chồng em cũng na ná giống như vậy á, cho nên em sợ. Na ná gì luôn á hả? Lúc nãy khi mà em có giới thiệu nơi của em ở là hai mẹ con em đang ở, thì chị Lan cũng đang thắc mắc là không biết là hai mẹ con là em với mẹ hay là em với con? Dạ, em với con em ạ. Tức con là em là hiện tại đang 4 tuổi, bé đã đi học mẫu giáo ạ. Rồi ở Đồng Nai chỉ có hai mẹ con thôi hả? Dạ đúng rồi, cho nên cũng hơi buồn. Còn nhà đó là mình Dạ em thuê để em kinh doanh và ở luôn ạ. Bên đây thì vừa có tiệm cầm đồ mà vừa có nhà trọ nữa. Dạ. Nói chung là nếu mà hai bên mà kết hợp với nhau thì cũng về chung mối là cũng khá đó nha. Hai người đều làm chủ hết ha. Em có thể chia sẻ về cái mối tình đó được không? Dạ được ạ. Tụi em thì đến với nhau là do là tụi em làm chung một chỗ tòa nhà Sài Gòn Center bên quận 1 á. Rồi làm chung với nhau một chỗ cho nên là cũng có nhiều thời gian để mà gặp nhau. Tụi em quen biết rồi kiểu hay đi ăn cùng nhau ấy. Rồi một khoảng thời gian tụi em có quen, rồi sau đó tiến tới hôn nhân. Hai tụi em dọn về ở chung á thì bắt đầu sẽ có những cái vấn đề mâu thuẫn xảy ra. Điều mà em sợ nhất á là chồng em đánh em. Chồng em đánh em. Em đang mang thai, giai đoạn đầu là em bị ngán á. Mà kiểu chồng em là đi làm PT. Công việc của anh ấy thì
giờ giấc nó không có được cố định, xong rồi tới 1-2 giờ sáng về là cái thời gian thường xuyên đi về của anh là thời gian đó. Có nhiều lúc em rất là bị tổn thương do thời gian đó là em mới mang thai, em thai nghén mà em lại phát hiện ra những cái vấn đề em rất là buồn, như là em giặt đồ của chồng em thì em thấy rất là nhiều vết son, hoặc là nước hoa nữ rất là nhiều. Em có hỏi rồi, xong rồi sau khi hỏi xong thì thay vì hai bên giải quyết được vấn đề á, thì nó lại càng ngày càng trầm trọng hơn, và đỉnh điểm là chồng em muốn em phá thai, chồng em muốn em phá thai. Em không chấp nhận điều đó. Thật sự là tới bây giờ em vẫn còn rất ám ảnh luôn. Cái điều mà ai cũng gọi là thấy thương hết, đặc biệt là những người phụ nữ bị bạo hành như thế ha. Cũng chia sẻ với bên nhà gái nha. Dạ em cảm ơn ạ. Còn Tình Trường mình sao? Tình Trường em cũng trải qua một đời vỡ. Rồi sau thì cũng có tìm hiểu 2-3 người nữa, nhưng mà tới kiểu người ta thấy mình có đứa con trai riêng rồi, người ta không muốn tới tiếp với mình nữa rồi thôi. Con trai em mấy tuổi rồi? Tay em 8 tuổi. Ở với ai? Ở với nội. Em với vợ em lấy nhau bao nhiêu lâu? Được cỡ 3 năm. Rồi em hay cáu gắt chắc? Đúng rồi, em hay cáu gắt. Rồi vợ em ra đi. Vâng. Đó lỗi của em đúng không? Và cũng lỗi của em. Đó, biết nhận trách nhiệm như thế anh nghĩ rằng là được. Miễn sao mình nhận ra cái lỗi lầm của mình là được, và mình khắc phục nó để người phụ nữ sau này đến với mình á, họ không phải chịu cái cảnh mà như vậy nữa. Cô gái bên này có một đời chồng và có một đứa con, và đây là con trai của cổ nè. Thì em cảm thấy như thế nào? Nó có phải là điều cản trở cho trong cái chuyện tình cảm của em sắp tới này không? Cũng có một chút xíu. Cản trở về cái gì em? Cái thời gian tìm hiểu đó mình không có nhiều thời gian để sắp xếp. Em nói nó cũng hơi không công bằng lắm ha. Tại vì bản thân em cũng đã có một đứa con mà, nhưng mà vấn đề là tại vì con em ở với nội, em không có nuôi. Nên là em có nhiều thời gian. Còn đây là cô gái người ta nuôi con. Chị Lan lại nghĩ là khi mà bạn nghe câu chuyện này thì bạn dễ thông cảm hơn chứ. Tại vì mình đã có một đứa con rồi mà. Quan trọng là sắp xếp thời gian tìm hiểu thấy hợp mới được. Thật ra là nhà gái cũng phải lao động gấp đôi thì mới đủ tiền để nuôi con. Thì thời gian của người ta cũng không có nhiều. Đúng rồi. Thì mình phải là người chủ động. Cô gái bên kia cũng là chủ rất là năng động luôn đó. Không phải đơn giản đâu nha. Chứ cỡ cô gái này thì rất nhiều chàng trai theo đuổi luôn đó. Đúng. Em mong muốn một người yêu lý tưởng của em, một người mà có thể kề vai sát cánh với em như thế nào? Tiêu chí của em là một người đàn ông phải bản lĩnh. Có nghĩa là chấp nhận được những cái rủi ro trong quá khứ của người phụ nữ của mình. Mình chịu lắng nghe, mình chịu chia sẻ, yêu thương con của em. Đó là một cái tiêu chí quan trọng. Rồi, nhà trai, mình muốn tìm một nửa mảnh ghép như thế nào? Biết nội trợ là được rồi. Ngoại hình bình thường, nói chuyện cũng nhỏ nhẹ thôi. Nó thấy bạn này có vẻ chán chán sao á ta? Nó thấy bạn này có vẻ chán chán sao á ta? Bạn nào? Em á, chị đang đấy lên đây mà em không có nhiệt huyết trong chuyện tìm bạn gái hay sao? Em thấy chán chán sao? Hơi nhút nhát mà cũng ít có tiếp xúc nhiều với bạn gái hay sao á? Hơi nhát đúng không? Đúng, hơi nhát. Nhát đúng không? Nhát hay là do gì? Hay là do nghe bên kia người ta có con rồi cái hơi quải? Hơi nhát thôi. Mà nhất gái một con, nhì thuốc ngon nửa điếu. Nhất gái một con, nhì thuốc ngon nửa điếu. Trời ơi, hay quá, xuất sắc. Em gái đi với ai? Dạ em đi với hai bé em với lại con em. Dạ em chào mọi người, chào hai MC. Em là Dương, em là em gái chơi chung nhưng mà cũng khá thân như em trong gia đình. Em thấy nhà trai làm sao, nãy giờ em đánh giá sao nè? Em thấy anh hơi rụt rè, có vẻ không tự tin nè. Hay có ai ép anh không? Con bé hỏi câu đáo để về. Không ai hết anh hết. Hai người mà đến với nhau, tìm hiểu với nhau á, thì anh có ngại đứa bé không? Chỉ ngại một chút xíu thôi. Ngại chút là sao Cường? Tại vì em nghĩ sau này trong lúc chăm con ấy thì người ta thường hay nói con anh con tôi ấy, thành sợ mấy cái vấn đề sau này ấy.
Trời ơi, bao nhiêu cặp họ cũng vỡ, gọi là lỡ chuyến đò, họ cũng cặp với nhau, họ Không, sống thật nhau ra không thì cũng rời. tùy tính cách mỗi người. Cũng sẽ có những người họ không thích. Tuy là họ có gia đình, họ có con rồi, họ cũng đã lỡ bước rồi, nhưng họ không thích kết nối với một người có gia đình và có con. Thôi để chút mình gặp nhau coi nó có vấn đề gì xong mình nói ra luôn ha. Hồi nãy con thấy mẹ con khóc không? Thấy mẹ khóc không? Chưa biết gì đâu. Thấy không con? Thấy thương mẹ không? Có. Thương hết tội nghiệp mẹ, mai mốt mẹ khóc rồi con phải lau nước mắt cho mẹ nghe không? Trời ơi, giỏi không? Thôi được rồi, bây giờ hai bên gặp mặt đi. Thôi, mở ra. Ok Cường, nào bắt đầu công việc của mình đi. Chào em. Dạ em xin Cường cũng chào. đẹp trai mà, cũng phong trần mà. Mạnh mẽ lên nào. Anh có món quà gửi tặng em. Dạ em cũng có món quà gửi tặng anh, kèm với lại một cái phần ăn mà em đã chuẩn bị từ hôm qua. Và sáng nay em có mang theo, đó là món bò lúc lắc sốt cà phê. Em tự tay qua nấu. nó ăn được không? Không, sáng nay có hâm lại rồi, để đem lên nóng. Dạ em chuẩn bị từ hôm qua nhưng mà sáng nay em mới bắt đầu em nấu và mang tới đây nhờ chương trình hâm lên. Anh thử để coi thử cái tài nghệ nấu ăn của em có đúng theo cái yêu cầu cần một người phụ nữ nội trợ của anh không? Hồi nãy em có nghe là anh tên Cường, sinh năm 86. Em thì 91, nhỏ hơn anh 5 tuổi. Dạ. Mà nhìn em cũng xinh nhỉ? Dạ em cảm ơn anh. Dạ không biết là anh cảm nhận em như thế nào khi mà mới lần đầu gặp mặt ạ? Nói chung lần đầu gặp mặt thì thấy em xinh. Nói chung là tính cách thì không biết sao nhưng mà nhìn qua thấy cũng phụ nữ truyền thống đấy. Dạ em Ngon cảm ơn không? anh. Ngon. Ngon. Đồ ăn á, tôi đang hỏi đồ ăn ngon không? À đồ ăn hả? Thịt bò ấy quá. Dài quá vậy. Ấy lắm. Dạ. Thôi về vị trí ngồi đi Cường. Đó. Bây giờ để đồ ở đây. Mời hai bạn cảm Hai nhận bạn về cứ trò nhau. chuyện với nhau đi nào. Rồi. Cái tiêu chí mà một người phụ nữ của anh á, hồi nãy thì em nghe thì nó cũng hơi chung chung. Cho nên là em muốn nghe rõ hơn cái người phụ nữ mà anh đặt cái mục tiêu ra trong tương lai á. Tại nhà anh cũng thiếu gì nữa đây. Nói chung là khổ cũng khổ, nghèo cũng nghèo, mà giàu cũng là giàu. Chỉ thiếu có vợ thôi. Thì quan trọng người vợ thì bếp núc cho nó sạch sẽ gọn gàng là được. Nói chung là anh thấy em như vậy là cũng là được rồi. Dạ. Rồi em còn muốn biết gì nữa không? Anh có thể nói chuyện với mọi người, giao tiếp với mọi người rất là nhẹ nhàng, nhưng mà cái lý do tại sao anh lại gọi là cáu gắt hoặc là khó chịu với những người thân yêu hoặc là những người trong gia đình của mình á, có một cái lý do đặc biệt nào đó không ạ? Ví dụ anh nói chuyện với em gái của anh đi, anh sẽ giao tiếp kiểu nó như thế nào? Nhiều lúc cũng như vậy luôn, với cha với mẹ cũng vậy. Cái này á là bạn bị một cái chứng bệnh, đó là bệnh ỷ lại. Dạ. Tại vì đối với người ngoài á, bạn biết rằng người ta sẽ không chiều chuộng bạn, không tha thứ cho những cái lời nói của bạn nói ra làm người ta tổn thương. Nhưng bạn ỷ lại một điều rằng gia đình là người nhà, là máu mủ ruột thịt, là những người chắc chắn sẽ luôn luôn yêu thương bạn, cho nên chắc chắn người ta sẽ không buồn và không giận bạn vì những lời nói mà bạn nói ra. Cho nên khi mà bạn về nhà, bạn nói chuyện với người thân trong gia đình, nói với những người thân yêu của bạn thì bạn luôn luôn sẵn giọng vì bạn tin là người ta sẽ không rời đi. Đó là ỷ lại. Anh có một đứa con thì cái bạn gái bên kia bạn ngại. Đúng rồi. Và bây giờ anh đặt cái điều đó ngược lại đối với em là anh ngại con em, đúng không ạ? Đúng rồi, ngại sau này á, sợ xảy ra trường hợp là con anh con tôi. Tại anh có làm bên dịch vụ chuyển tiền, thấy vợ chồng mà cứ giấu nhau chuyển tiền cho con liên tục. Khi chuyển nhiều nhất thì 2 triệu, chuyển ít nhất thì 500. Mà cứ giấu như vậy mình thấy nó gọi là không có rõ ràng, không có minh bạch á. Cứ giấu thấy nó không có thoải mái. Xuất phát từ cái đó anh thấy như vậy là người vợ người ta, như vậy là người ta sẽ giấu mình. Có thể với người chồng đó cũng có thể là giấu vợ, như thế là sau này kiểu gì cũng sẽ sinh chuyện rồi lại là ly hôn nữa, rồi lại tan vỡ nữa, lại buồn nữa. Vậy rồi tới chừng nào bạn mới có vợ được? Thì đó thì cũng không biết nữa, giờ khó quá. Bạn đưa ra một đề bài rất là khó và tự bạn đưa bạn vào trong ngõ cụt luôn. Dạ. Đúng không? Theo cảm nhận của em á, nếu mà anh muốn thay đổi cái vòng luẩn quẩn đó của anh á, thì anh phải đặt cái niềm tin vào cái người phụ nữ đó. Và khi cái người phụ nữ đó cảm nhận đủ được cái sự mạnh mẽ của anh rồi thì người ta cũng sẽ tin tưởng ở anh. Và cái chuyện mà cô muốn chuyển tiền cho người này người kia, tất nhiên là hai vợ chồng sẽ có một cái quá trình trao đổi, chứ không có chuyện là tôi muốn chuyển bao nhiêu tôi chuyển, anh muốn chuyển bao nhiêu chuyển. Là em thấy cái sự liên kết nó không có, cái niềm tin nó không có. Đúng rồi. Dạ. Cái quan trọng lớn nhất là bạn phải yêu thương được con của cái người đối diện. Khi bạn đủ cái tình yêu thương với một đứa trẻ thì bạn sẽ làm hết cho họ.
tới lúc đó bạn không còn phân biệt đó là con của cô gái đó hay là con của mình. Thật ra là có hai vấn đề khi người ta đến với một cái cuộc tình dở dang đó. Đầu tiên là người ta phải yêu cái người con gái đã. Có đôi khi ta yêu người con gái xong ta mới yêu con của người gái đó, và cũng có trường hợp ngược lại, ta yêu con của người con gái đó xong người ta mới yêu mẹ người gái đó. Thì bạn chưa nằm ở trong trường hợp nào cả, nó là như vậy đó Cường. Bạn cũng đã nhận ra rằng là khi người ta đến với bạn vì bạn có con riêng cho nên người ta ngại, người ta rút lui. Thì bây giờ bạn lại đưa bạn vào trong cái câu chuyện đó. Thật ra người đàn ông bản lĩnh đó mình không có sợ điều gì cả hết. Đúng. Khi mình yêu rồi đó, tất cả đều không có nghĩa gì với tình yêu của mình hết trơn. Tình yêu nó không phân biệt bất kỳ một người nào, không phân biệt giới tính, không phân biệt người đó là có đã ly hôn rồi hay chưa, hay là không phân biệt tuổi tác. Ở đây là bạn đang có cái sự phân biệt rồi. Câu chuyện thế này, thật ra các bạn lớn rồi, các bạn đủ để các bạn đưa ra quyết định của mình. Anh nghĩ bây giờ mình cũng phân tích nhiều rồi ha. Các bạn có thể đưa đến quyết định luôn cho nó nhanh. Các bạn có một cơ hội 30 giây đến đây. Cường cứ nhìn thẳng vào cô gái đối diện. Em chỉ nói về cô gái này thôi. Em thấy trước mắt em cô ấy như là người như thế nào? Nãy giờ nói chuyện thì nói chung là thời gian nó ngắn, mình cũng không hiểu hết được về nhau. Hy vọng là sau chương trình này mình cứ bấm nút hẹn hò đi, rồi tìm hiểu tiếp, nếu được thì tiến tới hôn nhân. Còn các cái vấn đề ví dụ như chi phí gì anh lo hết, anh có nhà ở Bình Dương này, nói chung là không ngại đi xa. Nói chung là thời gian thì anh sắp xếp được, tại vì anh là tự do tài chính, tự do thời gian, chỉ có là vấn đề ở em thôi. Cường nói rằng em cứ bấm đi, mọi thứ anh lo hết. Nhưng thật sự với cô gái trước mặt, em có một chút gì rung động hay không? Em còn ngại chuyện con cái nữa không? Chút thôi. Đó, chỉ băn khoăn điều đó thôi. Bây giờ anh muốn em nói điều gì đó lại về con của cô gái trước mặt em. Sau này em với anh về chung một nhà ấy, con em cũng như con anh. Kệ ghế ngồi đi Cường, quyết định là do em. Nào, để tay vào nút bấm, suy nghĩ cho kỹ. 1 2 3. Hết thời gian. Em thật sự xin lỗi vì đã không bấm nút. Tại vì tìm một cái người mà thật sự họ phù hợp với mình không phải là ngày 1, ngày 2. Tuy nhiên là cái quan điểm của anh ngay từ đầu về cái người phụ nữ đó cũng nó có giới hạn đối với em á. Thứ nhất là em chưa đủ tin. Đó, chưa đủ lòng tin thôi. Anh lên đây ấy, thì nói chung là anh nói cũng có hay. Dạ. Anh biết em nói rất hay, mà lòng anh thì là xác định rồi là anh cũng phải đi chơi, tại anh cũng có công việc. Tại em chưa tin anh nhiều thôi. Không biết là anh bờ vai anh vững chắc hay không, nhưng mà nói chung là tài chính từ lúc mà lấy vợ tờ là anh lo hết. Em có nghe nhưng mà nãy giờ em cũng chưa có đề cập cái vấn đề tài chính lắm. Thật sự với em đó không phải là vấn đề quá to tát. Ở đây nhà gái không đề cập một chút nào về tài chính. Đúng rồi. Và chúng tôi cũng không yêu cầu bạn là phải lo về tài chính cho chúng tôi. Chỗ dựa vững chắc nó là tinh thần. Cái người phụ nữ khi mà họ đã một lần ly hôn rồi, họ chịu nhiều cái tổn thương như vậy rồi, thì họ cần cái tinh thần rất là nhiều. Ở đây Lan rất là tôn trọng và rất là gửi một cái lời cảm ơn với bạn, vì bạn rất thật thà với cái cảm xúc của mình. Bạn có sao bạn nói vậy? Thôi coi như hôm nay mình không có duyên bấm nút với nhau. Em có ưu điểm là không bao giờ hứa hẹn bất cứ điều gì mình không thực hiện được. Cho nên gì đó. Em chào chị, chào tất cả các bạn. Em tên là Hồ Thị Hoài Thu, năm nay em 23 tuổi. Em đang là sinh viên năm cuối của trường Đại học Công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh ạ. Rồi chúng ta sẽ gặp gỡ chàng trai của chúng ta ngày hôm nay. Xin mời. Xin chào. Bên kia là Hồ Hoài Thu. Bạn tên là gì? Em tên là Nguyễn Hoàng Minh. Đang làm nghề gì? Em đang là nhân viên IT. Em năm nay 25 tuổi. 25 tuổi. Có người yêu rồi? Dạ chưa. Có rồi? Chưa. Có rồi? Chưa. Hồi xưa giờ có chưa? Dạ chưa. Chưa luôn? Chưa. Chưa một lần nào có người yêu? Dạ. À đấy. Sao mà chưa kỳ bao giờ vậy? có người yêu. Có khiếm khuyết gì không? Do chưa đạt đủ tiêu chuẩn của em. Hả? Chưa đủ 3 tiêu chuẩn của em đưa ra. Tiêu chuẩn gì? Thứ nhất là bạn nữ phải cao trên 1m60. Cái thứ hai? Phải có nụ cười đẹp, có đôi mắt nai. Mắt nai. Mắt trâu được không? Thí dụ gì giống ai nè? Thí dụ Em có hình. Em có hình mẫu. Hình mẫu luôn? Dạ. Rồi đây, coi đi xem người yêu rồi kiếm có hình mẫu luôn. Toàn là diễn viên điện ảnh, nghệ sĩ nổi tiếng không à. Toàn gọi làm dấu luôn ơi.
Cô gái phải có má lúm đồng tiền thế này làm dấu luôn nè. Rồi có nụ cười như cô này nè. Gì vậy trời? Rồi có đôi mắt như cô này nè. Có dáng như hoa hậu này nè. Ừ, ghép hết mấy đó lại thánh quỷ luôn á. Bạn lựa ra trường chuẩn đó từ lúc nào? Từ khi bước chân vào đại học. Tự nhiên sao lại đặt ra cái chuẩn như vậy? Tại vì em yêu thích cái đẹp, em thích những cái đặc điểm như vậy nên em cố gắng tìm kiếm những người được như vậy. Giống hệt vậy mà lớn hơn em 10 tuổi được không? Dạ cũng được. Nè chị có má lúm đồng tiền là cưng qua đây. Còn hơn là đi thi cái gì mà xét duyệt gì mà làm thấy ghê luôn vậy. Em đừng có bị người ta áp đảo tinh thần nha. Giờ chị hỏi em, bên kia chưa có bạn gái đó, em có bạn trai chưa? Dạ em chưa. Chưa luôn, từ đó giờ chưa luôn. Dạ chưa. Em có đem hình về tiêu chuẩn của em không? Dạ em thì không có yêu cầu cao về ngoại hình ạ. Cao hơn em thì khoảng từ 1m68 trở lên ạ. Em thích những cái người mà hiền lành á, không có nói nhiều lắm. Rồi em không thích bạn trai em những điều gì? Em không thích bạn trai của em hút thuốc lá. Bên kia có hút thuốc không? Dạ không. Rồi lớn nó mạnh mẽ quá, tiếp gì nữa em? Không dính dáng đến tệ nạn xã hội ạ, như là cờ bạc, ma túy, hút chích. Có không? Sao nãy dạ không mạnh bây giờ dạ cái gì suy nghĩ vậy? Cờ bạc thì cũng ít. Trời ơi. Không, lâu lâu mới chơi. Chơi cho vui. Còn không thích cái gì nữa nói hết luôn. Vũ phu ạ. Bên kia có đánh phụ nữ không? Không bao giờ. Rồi gì nữa em? Em muốn anh ấy là người thích chơi thể thao, nói chung là ưa vận động. Có không? Em có chạy bộ buổi sáng. Không, chị tin bạn này có cái gì là nói liền, còn không có là phải suy nghĩ. Không có ngồi trả lời nhanh là biết là có rồi đó. Bạn gái em đưa ra tiêu chuẩn như vậy, em cũng đưa tiêu chuẩn như vậy rồi. Nhưng mà anh hỏi em là em đưa tiêu chuẩn anh nghĩ rằng hơi cao đó. Em nghĩ rằng mình có tiêu chuẩn gì mà đưa ra tiêu chuẩn như vậy? Em có ưu điểm là không bao giờ hứa hẹn bất cứ điều gì mình không thực hiện được. Cho nên từ đó giờ em chưa bao giờ hứa gì hết trơn đúng không? Tại vì cái gì cũng cái gì mình làm được trong khả năng của mình. Ví dụ là cái gì? Tôi nói nghe thử rồi. Giả sử bạn rủ đi chơi, mình nghĩ là hôm đó mình đi được thì mình vẫn đi, phải hứa. Trời đất ơi là trời. Còn đi không được thì bảo không được, không đi. Có cái gì to lớn hơn cái vụ đi chơi đó không? Không hút thuốc lá. Yêu động vật. Quan niệm sống của em như thế nào? Quan điểm sống em từng làm hướng đạo sinh. Vậy nên hả? có những cái quan điểm là theo hướng đạo, nguyên tắc đầu tiên của hướng đạo là trọng danh dự. Nguyên tắc thứ hai là yêu thương các sinh vật, loài vật, động vật, và cái cuối cùng là hướng đạo sinh gặp khó khăn cũng vui tươi. Này, chị rất là thích cái hướng đạo sinh. Chị phải qua chị nhìn em để chị hỏi cái vụ này. Qua nhìn đi rồi biết. Đó. Bao nhiêu năm đi theo hướng đạo sinh rồi? Em đi từ năm lớp 7. Nãy em nói là cái gì? Quan trọng nhất là gì? Quan trọng nhất là trọng danh dự. Trọng danh dự. Hết sức là tự tin và bình tĩnh. Rất là hợp với cô bên này chứ không hợp với em. Hợp với cô bên này. Hợp cô đấy. Nè, để anh qua anh coi cô kia nha, coi sao nha. Em đưa ra những tiêu chuẩn này nè. Nếu như mà thiếu một trong những tiêu chuẩn này, em có đồng ý không? Cũng có thể đồng ý. Thí dụ giờ là dáng đẹp nè, nụ cười tươi nè, rồi má lúm đồng tiền nè, nhưng mà mắt giật thì được. Thiếu ví dụ vậy được. Nếu mà đã yêu thì chấp nhận luôn. Đúng rồi, vì cần gì tiêu chuẩn ở đây. Xạo quá. Nếu mà yêu không có 4 tiêu chuẩn này được không? Không, suy nghĩ lại, lúc đó suy nghĩ lại. Mày hơi cứng rồi nha. Hãy là chính mình đi, hãy là chính mình đi, đừng có thay đổi quan điểm. Gì vậy? Dạ. Gì vậy? Có vô được nào không? Giống dò vé số quá vậy. Sổ. Em coi 4 tấm hình này. Đi coi. Dáng này em có đáp ứng được không? Dạ không ạ. Thấy Không những có trúng cái nào hết trơn á. Có tiêu chuẩn em không? Không. Anh coi so rồi đó. Còn em so thì tùy em. Rồi để kéo màn lên đi rồi cho anh ấy tự dò kết quả. Rồi kéo màn lên. 2 phút. Nhìn nhau, bắt đầu. Cho em. Lấy hình để coi. Hả? Dạ không. Cậu nhớ đầu rồi hả? Hôm nay em đi tham gia chương trình cùng với ai? Em đi với anh trai của em. Anh trai có trong hình vậy không? Dạ
Có. Dám coi đòi coi mặt anh trai lắm hả? Anh đặt ra những cái tiêu chuẩn như vậy, bây giờ anh gặp em rồi anh không có giống với tiêu chuẩn nào hết, anh có thấy thất vọng không ạ? Không hề thất vọng. Chị đặt tiêu chuẩn nó ra làm chi ông? Em nghĩ anh đủ tiêu chuẩn của em không? Ta đâu có tiêu chuẩn gì đâu. Thấy tiêu chuẩn gì không hút thuốc rồi. Anh đáp ứng được gần như là hết tất cả Hình tiêu như chuẩn. anh thấy anh có một cái tiêu chuẩn không đáp ứng á. Em yêu cầu là cao 1m68, anh có cao 1m65 rồi. Nhớ hay kỹ vậy ta. 3 phân độ cũng được. Tại vì em không cao lắm nên cái đó cũng không là vấn đề lắm. Hết thời gian. 4 tiêu chuẩn này có tiêu chuẩn nào? Có không? Mấy tiêu chuẩn? Em thấy được một tiêu chuẩn rồi đó. Tiêu chuẩn nào? Nụ cười đẹp. Có một tiêu chuẩn thôi hả? Chứ không, mới nhìn lần đầu mới thấy được tiêu chuẩn. Giờ chừng nào mới thấy hết 4 tiêu chuẩn? Để tìm hiểu sao thấy hết. Xạo quá. Ngoại hình mà có vụ mới nhìn không thấy. Quan điểm của người ta vậy thì kệ người ta. Đi đâu kiếm người yêu cũng cầm hình vậy là hay đó. Ha. Rồi, và để tay vô nút bấm. Tay kia anh ơi. Đây. Tay này em. Chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm. Quyết định hay không quyết định? 1. Ngồi tướng đẹp quá vậy. 2. 3. Hết thời gian. Tôi mệt với anh lắm nha anh. Dạ. Suy nghĩ sao bấm? Dạ, thì phải tìm hiểu chứ anh. Bây giờ thấy cũng có được nét nè, có nụ cười đẹp thì em phải tìm hiểu coi. Chỉ khoái cái nụ cười đẹp thôi hả? Dạ. Không đâu, ngoại hình cũng cân đối chứ anh. Vậy thôi dẹp 3 hình này đi ông nội. Nè lấy cái hình nụ cười đẹp thôi. Rồi bỏ túi hình này đi. Tặng cái người này người khác là tặng cái gì? Trời ơi, cái gì vậy? Bỏ trong này đâu á nha. Còn em sao? Em nghĩ là anh ấy là người mà có thể giúp em hiểu biết hơn về cuộc sống, tại vì thấy anh ấy có vẻ quan tâm đến những cái đạo lý trong cuộc sống cái gì nên em nghĩ là anh ấy hiểu biết nên là có thể. Sách vở quá, nó có làm theo được đâu. Đọc như vậy đó mà có hoàn thiện Không bản dám thân đâu, mình đây con người sâu sắc đó bạn. Sâu hơi vậy. háo sắc chút xíu thôi. Thôi cũng là chúc mừng hai bạn đã tìm được đến với nhau ở cái bước ban đầu. Đây là hôm nay có cuốn xét ái tình này đó, thấy chưa? Và hy vọng rằng hai bạn sẽ còn tiến xa hơn nữa trong cái con đường tình cảm của mình. Chúc mừng hai bạn và cảm ơn hai bạn. Hẹn hò sao nè. Đây đồng nghiệp của anh là cái người trong công ty thì do công việc của anh là có một mình anh làm thôi, nhiệm vụ của anh làm, nhưng mà cái người đồng nghiệp của anh giúp đỡ gần anh rất là nhiều. Em ơi, em có tư vấn cho bạn? không có tư vấn gì được đâu. Chuyện tình yêu là chuyện của em. Hẹn hò là chuyện của Hẹn hò là chuyện của em. Đúng rồi. Chuyện yêu là chuyện của em. Em đã phải gọi là phải lắng nghe lời của mẫu hậu rồi. Không lẽ bây giờ em còn phải lắng nghe lời của đồng nghiệp nữa hay sao? Em Nguyễn Trần Lý Quyên, em năm nay 33 tuổi. Em làm nghề phun xăm và spa chị. Em hiện tại đang công tác tại phun xăm Thiên Kim. Phun xăm hả? Phun nghệ thuật đó ha? Dạ không ạ, phun xăm chân mày và môi anh à. Xăm nghệ thuật chân mày và môi hả? Dạ vâng ạ. Em tên là Lê Minh Nhân, sinh năm 1987, nay 35 tuổi. Hiện tại đang là chuyên viên IT cho công ty sản xuất ở quận 7. Em có ưu điểm là gọn gàng sạch sẽ thôi, chứ không có gì hết cả. Dạ. Vậy là tốt lắm rồi đó em. Dạ. Rồi còn khuyết điểm? Khuyết điểm là hơi nóng tính. Với lại ít nói. Ít nói dồn lên tới não, nóng tính nên là mệt luôn. Tại bình thường là khi những người mà làm tức thì đa số là toàn lớn tuổi hơn em thôi, tại em dám làm, bây giờ thật ra em phải lễ phép. Tức là lại cái có quýnh ai chưa? Dạ chưa, nói vậy thôi. Chưa. Mà em có quýnh không lại người bên đây đâu em. Không, thật sự là bây giờ cũng không cần thiết đánh bằng đấm đâu anh. Quýnh bằng Chứ quýnh bằng gì? quýnh bằng tinh thần đúng không? Đúng rồi, quýnh bằng tinh thần. Còn Nhân sao? Có nóng tính không? Thì bản thân em thì cũng nóng tính. Trời đất. Nhưng hai mà người nóng luôn vậy đó hả? Nóng ở đây là em nóng vì công việc thôi. Còn đối với người bạn khác giới thì em không bao giờ nóng cả. Đó là tại vì công việc em thì do có sự cầu toàn nhiều và cái yêu cầu của em khá cao á. Nên ra là những cái sai sót nhỏ xíu này đôi lúc mình cũng giận lắm. Người kỹ tính á, thật ra IT là từng ly từng tí luôn, từng con chip của nó luôn ha. Rồi từng cái kỹ thuật số này kia nó kỹ lắm đúng không? Dạ. Sai là không được đúng không? Em thì đi về mạng máy tính á. Máy tính. Mạng máy tính, đi internet. Rồi mình có ưu điểm gì không Nhân?
Dạ, ưu điểm em thì anh thấy ở đó thì em thì cũng vui tính, cởi mở, hòa đồng. Em không phải là cái người mà bảo thủ hay là bất kỳ gì cả. Em bao nhiêu mối tình rồi cưng? Dạ 1. Mối tình đó nó dài không? Dạ em là mẹ đơn thân. Con em mấy tuổi rồi? Dạ con em 10 tuổi. Em ly hôn lâu chưa? Dạ 5-6 năm rồi chị. 5-6 năm rồi. Dạ. Ủa con nó là trai hay gái vậy? Dạ con gái ạ. Con gái hả? Dạ. Ở với ai? Dạ hiện tại ở với ngoại ạ. Với ngoại. Bên nhà trai mình sao? Tình duyên? Em thì không có gì, nói chung là xưa thì em cũng có mối tình thôi, nhưng mà cái chuyện nó cũng lâu lắm rồi, em cũng không còn nhớ nữa. Rồi từ đó nay không có mối tình nào luôn? Dạ đúng rồi. Ở vậy luôn á hả? Bao nhiêu năm rồi? Từ năm 2006. Chào chàng trai. Dạ chào chị. Trời, cô đơn lâu quá rồi, giờ nhớ cách yêu không? Chắc em cũng sợ quên luôn rồi. Trời ơi. Tao quên cái mối tình cũ luôn, tao không nhớ luôn rồi đó. Quên yêu luôn rồi. Nhưng mà mình nghe cô gái bên kia là một người mẹ đơn thân, đang có một cô con gái như vậy thì mình có cái suy nghĩ gì không? Thì em thì vấn đề suy nghĩ thì cũng khá phức tạp chút xíu. Nói chung là quan trọng vẫn mẹ em. Vẫn là mẹ em là người quyết định. Ủa? Hôn nhân của mình mà mẹ quyết định hả? Dạ không, tại vì nói chung là quan trọng người đó phải hợp với mẹ em nữa. Thì thứ nhất là mẹ và vợ mình nó êm thấm thì sẽ vui hơn. Bây giờ thử trường hợp đi, nếu hôn nhân người vợ hợp với em mà không hợp với mẹ thì sao? Hay là em chọn hợp với mẹ rồi mới hợp với em? Em sẽ chọn hợp với em trước. Hợp với em trước. Rồi thí dụ như không hợp với mẹ thì mình Hợp giải với quyết mẹ sao? thì nói chung là không hợp với mẹ mình thì một là em sẽ giải quyết hướng mẹ em trước. Còn không được thì thôi, tại vì đã cố gắng hết sức rồi. Em hay nói là mình đã làm cái điều gì đó mà có thật sự cố gắng hết sức thì tiếc, không có gì đáng tiếc cả. Ô, chào em gái. Dạ. Em có like gì không? Nãy đang tính hỏi luôn. Hả? Gốc của mẹ em là người Hoa. Người Hoa. Dạ, bố em là người Bắc Giang nhưng mà sống ở Quy Nhơn, Bình Định. Nhìn em là dễ nhớ lắm, dễ ấn tượng, nên cái bằng kia sẽ không bao giờ quên được đâu. Mình có một cái mẫu hình lý tưởng nào không em gái? Em không thích đàn ông nói nhiều, với lại thích đàn ông nói phải chính xác, chuẩn và gọn gàng, sạch sẽ và lễ phép với gia đình, và không thích tính trẻ con. Tính trẻ con thì nói thiệt thì em hiện tại em vẫn thích coi phim hoạt hình. Tính trẻ con thì em nói thật ra là cũng không trẻ con, nhưng mà ý đó là em thích phim hoạt hình. Em không biết người ta có biết là nghĩ mình có thích coi hoạt hình là thành trẻ con không? Dạ thật sự là vẫn thích coi phim hoạt hình lắm. Tại con em là đặt cái tên theo đúng tên hoạt hình đó. Phải gần 20 năm rồi. Quên luôn yêu sao rồi đó. Thật ra thì cũng muốn bằng nữ là có thể phụ giúp được gia đình. Tại vì và mình thì đi làm suốt Thật ra là mình vẫn muốn là phụ được giúp được gia đình nhiều Quán hơn. xuyến gia đình đó ha. Đúng rồi. Thì cái việc cũng không phải là người cần phụ nữ quá giỏi, như là phụ được gia đình. Rồi lúc mình về thì đó mình có một cái, mình cảm thấy khi về nhà mình có một mái ấm là được rồi. Chứ không cần gì quá cao cả. Mình hỏi người thân đi, chàng trai đi với ai? Em đi với mẹ em. Ôi. Có mẹ hả? Rồi, xin chào nhà Xin nhà chào gái, nhà trai. Dạ. Thì theo như em thấy nàng dâu này nhìn rất là dễ thương, mà đúng là như nhận xét của MC Quyền Linh thì thật sự là giống Tây thiệt. Em ban đầu em cứ nghĩ là người, phải nói là cha mẹ chắc phải người Lai đó. Thật sự mình chỉ có một thằng trai thôi và một đứa em gái, nhưng mà bây giờ theo như cháu đây là coi như là mẹ độc thân hay mẹ đơn thân ha. Mẹ đơn thân thì thật sự tính mình thì cũng rất thoáng, nhưng mà thật sự ra thì nếu thật sự mình có đứa con trai mà thêm có một con dâu mà có con như vậy thì nó cũng hơi khó xử á, nó cũng hơi khó. Nhưng mà thôi như thế này, con mình thì nó cũng rất là dễ tính, nhưng mà có cái trong vấn đề hôn nhân thì cả đời lận. Thành ra cho nên thì mình thấy cô này mình rất là ưng ý. Thật sự nếu mà ấy thì phải nói rất là hài lòng luôn. Vừa tính cách, vừa tính tình, chững chạc. Thì đã coi như cháu cũng đã qua một mối tình rồi thì đương nhiên là tình cảm nó sẽ chững chạc là đúng. Thứ hai nữa là khó tính là đúng rồi, tại vì công việc của mình quá cực, là phải nuôi con nữa. Cái điều khó tính là đúng. Và đã qua một mối tình đương nhiên là người đàn ông nó như thế nào thì con mới là chia tay, đúng không? Đó. Thì thôi bây giờ như thế này,
bây giờ là cho hai cháu gặp mặt nhau đi, hai đứa có trao đổi với nhau ha. Rồi mẹ thấy là bây giờ con cũng tùy con quyết định. Với hai nữa là nếu mà trường hợp có được hay không mình không nói trước được đâu, tại vì phải có duyên mới đến với nhau được. Với thứ hai nữa là như thế này, không ai nói trước chuyện gì cả, tất cả đều tùy duyên. Rồi hai đứa nếu trường hợp mà tụi con cứ cho nhau một cơ hội, nếu mà tìm hiểu với nhau được thì tiến tới, còn không được thì thôi, đâu có sao ha. Nếu mà trường hợp mà con cảm thấy ưng ý, những cái gì con trao đổi, con cần đối, con có thể hỏi bạn như thế nào, rồi con cảm thấy như thế nào đó, có điểm gì ấy thì mẹ cũng không cản. Nhưng mà qua quá trình thì hai đứa có tìm hiểu với nhau ha. Cô thì cũng rất là thoáng. Với hai nữa quan trọng là cái gì? Tình cảm đối với nhau thật lòng. Với hai nữa là cái gì cũng vậy, không ai nói trước được chuyện gì. Rồi ha, còn cái vấn đề đến với nhau được là qua thời gian hai đứa con tìm hiểu với nhau đó, như thế nào đó thì tùy hai đứa quyết định ha. Thì giờ cô cũng không có cản cái gì hết, cứ cho nhau cơ hội đi, rồi tìm hiểu, con được cái thôi, đâu có quan trọng. Đúng không nào? Cảm ơn cô. Rồi vậy đi ha. Linh có vấn đề Linh muốn hỏi nhà trai ha. Nãy con thật sự nó cũng lo, nó sợ mẹ đó. Đúng rồi. Nó nói là phải hợp với mẹ thì mới được. Thì thí dụ chẳng may hai đứa nó thương nhau nhưng nó không hợp tính mẹ, cô dâu họ không hợp tính mẹ đó, thì mẹ tính sao? Cái câu hỏi đó đúng, tại vì nói thật sự ra mà nói mình không biết như thế nào nha. Thật sự mà nói thì mẹ cũng cảm ơn con là cái điều đó. Con nói một câu đó mẹ rất là quý con, là tại vì con đã hiểu mẹ và những cái tâm tư gì của mẹ con hiểu được điều đó. Tại vì em cũng thay thường nói với cháu là con mẹ có một mình con thôi, cũng nên lập gia đình để sau này, bởi vì đàn ông lớn lên là phải có gia đình, chứ bây giờ con muộn quá nữa, cha già không muộn thì cũng không hay. Rồi sau này nếu mà con gặp một cái cô nào đó mà ví dụ như là đã có gia đình rồi thế này thế kia thì mẹ cũng không biết làm sao, đúng không? Nhưng mà mình không ngờ đây, không biết có phải là trời định hay như thế nào thì mình cũng không biết. Thành ra thôi bây giờ như thế này, thì thôi cái chuyện gì cũng vậy, tất cả đều tùy duyên đi, tùy duyên đi ha. Nếu mà thật sự hai đứa thương nhau, nếu mà thật sự là hai đứa thật sự thương nhau ha, mà hợp với nhau thì đương nhiên là nàng dâu phải làm như thế nào để cho mẹ chồng hài lòng chứ, đúng không? Tất cả đều hạnh phúc hay không cũng do phụ nữ, mà không hạnh phúc hay không tất cả đều phụ nữ quyết định rất lớn. Cái điều quan điểm đó mình không biết là có đúng hay không, nhưng mà theo mình thấy là tất cả là do hai đứa hết. Thật ra thì một chàng trai mà đi kiếm vợ mà kiếm một người vừa hợp mẹ, hợp với mình nó cũng hơi khó. Cái đó là mình vô tình mình đặt một cái ranh giới khó cho con để mở lòng. Chính vì thế nên cái điều này là hai bạn phải thỏa thuận với nhau rất là kỹ, đặc biệt là em gái, xem mình có phù hợp với mẹ nữa hay không. Nếu mà không phù hợp với mẹ thì đúng là về ở nó cũng khó đó ha. Và cái này là cái càng khó hơn nữa cho chàng trai, đứng ở giữa hai dòng nước. Một bên là tình duyên, một bên là phải hợp với mẹ mình, khó. Nếu mà hai bên không chịu gọi là hy sinh thì cũng hơi khó đó. Cái này là một cái quan điểm mà Linh nghĩ rằng nó đang gọi là không có cái đáp án đó. Dạ. Mà thôi bây giờ mình cũng tình duyên thì sau này cháu nó sẽ sống trọn đời hạnh phúc với nhau ở con mình, chứ mình đâu có sống trọn đời với nó đâu. Chính xác là như thành vậy. ra cho nên là tất cả thôi mình cũng cảm thấy tùy duyên đi. Mình thấy cô bé cũng rất dễ thương, nhìn thì cũng rất là hài lòng, nhưng chỉ có một cái điểm đó thôi. Nhưng mà một người mẹ mà phải nuôi cho con chia tay đây bao nhiêu lâu rồi? Dạ trên 6 năm rồi con. 6 năm rồi, mà con đã 10 tuổi rồi, để chứng tỏ là cái phải nói tình duyên cũng rất là chín chắn. Thì thành ra cô không biết là con có chịu nổi cái anh chàng này hay không. Thành ra thôi bây giờ tất cả mọi thứ mình không có nói nhiều, mình nói nhiều thì mình không đến thì cũng vậy thôi ha. Thành ra thôi bây giờ cô sẽ đặt tùy duyên hai đứa nha. Còn tất cả mọi thứ đều là không ai nói trước được chuyện gì, tất cả đều do hai con hết nha. Cô nói là tất cả đều do hai con hết. Em muốn nói gì không? Dạ nha. Nếu mà đặt em vào chàng trai á
thì chắc chắn em sẽ nghe lời mẹ chứ không nghe lời đối phương. Tại vì suốt bao nhiêu năm nay không phải là em không có ai, mà tại vì nếu quen ai là em sợ mẹ buồn. Sợ mẹ buồn. Tại vì mẹ sợ lầm lỡ nữa. Thôi bây giờ như thế này, cô nói con nghe ha. Bây giờ con Nhân ơi, bây giờ mẹ không biết đây có phải là duyên nợ hay không, mẹ không biết. Nhưng mà thôi cho hai đứa là có cơ hội với nhau đi ha. Tụi con cứ tìm hiểu với nhau. Tại vì không có ai mà biết trước với thai nữa là gì. Thà là mình không hứa nhưng đến với nhau được là tốt. Còn nói nhiều mà không được thì cũng không hay. Đó, có quan điểm cô là như vậy. Con đã nói rồi, con rất dễ thương. Mà một bà mẹ đơn thân mà nuôi đứa con như vậy thì cũng rất là mạnh, phải nói là rất là mạnh mẽ nha. Thành ra là cô cũng rất là khâm phục con cái điều đó nha. Rồi thứ hai nữa là con cũng rất là bản lĩnh. Thành ra là cô chỉ sợ là đây là trẻ con quá thôi ha. Thành ra bây giờ bởi vì cô mới nói với con là cô không hứa cái gì hết. Tất cả đều do hai đứa. Mà mình đâu có biết được, cô đã nói rồi, mình đâu biết trước được chuyện gì. Bây giờ cô hứa hai đứa con cứ tới với nhau đi. Tới nào cô mẹ rất là hài lòng đó. Nhưng mà rồi rốt cuộc hai đứa tìm hiểu với nhau thế này không được rồi thì sao? Cô không thích như vậy. Cô chỉ nghĩ là tất cả mọi thứ đều tùy duyên. Hai đứa cảm thấy được thế nào con thì con tới, con thì cô cũng vậy thôi, cô cũng sẽ hài lòng thôi. Cảm ơn cô. Cảm ơn. Chứ bây giờ mà cô hứa hai có con cứ tới với nhau đi thế này thế nọ rồi cút cuộc không được thì cũng như không thôi. Rồi cảm ơn nhà trai rất nhiều ha. Thôi em à, cuộc sống hãy mở lòng ra, mình sống hạnh phúc là do chính mình thôi. Bây giờ mình cũng lo sợ mẹ, mình lo quá rồi không có mở lòng mình ra, cái đó mình thiệt mình đó ha. Mẹ thì lo rồi, nhưng mà nếu mà phù hợp với người nào đó, mình hãy đừng có ngại ngùng gì cả. Mình đã lỡ chuyến đò rồi, đừng lỡ một chuyến đò nào nữa trong tương lai nhé. Theo là như vậy nhé. Rồi bây giờ mỗi bạn sẽ tự quyết định cái gái đi với ai. Dạ em đi một mình là tại bố mẹ mang quê. Bây giờ thì mở ra. Wow. Cảm ơn anh. Sao vậy? Ý tưởng từ đâu mà tặng người ta bông hoa bông bóng dễ thương này vậy? Tại vì em đang làm công tác thiếu nhi, cho nên là em tặng cái này. Em nói rồi, tính em con nít. Hai bạn nói chuyện với nhau đi, cảm nhận về nhau đi. Có nghĩa là nhìn anh có vẻ chững chạc đó mà sao gọi là tính con nít? Tính con nít thì thực sự này mình không có phải như là cái lúc kiểu mình đó ta giận dỗi vu vơ lắm. Mình có vu vơ nhiều thứ lắm. Cũng có hả? Có. Em thì nhỏ con này thôi chứ em cực kỳ bản lĩnh và rất là khó chịu. Đó. Em thì thích đi du lịch không? Em chỉ muốn dẫn con bé em đi chơi thôi chứ em không có muốn đi chơi. Thật sự là em quen với cái việc làm cả ngày rồi, có nghĩa là em thích công việc hơn là đi. Rồi bây giờ thứ hai bạn hẹn hò sao nè? Đây, đồng nghiệp của anh là cái người trong công ty thì do công việc của anh là có một mình anh làm thôi, nhiệm vụ của anh làm, nhưng mà những người đồng nghiệp của anh giúp đỡ gần anh rất là nhiều. Em Tại ơi, sao em có tư vấn cho bạn? Không có tư vấn vậy được đâu. Chuyện tình yêu là chuyện của em. Hẹn hò là chuyện của em. Hẹn hò là chuyện của em. Đúng rồi. Chuyện yêu là chuyện của em. Em đã phải gọi là phải lắng nghe lời của mẫu hậu rồi. Không lẽ bây giờ em còn phải lắng nghe lời của đồng nghiệp nữa hay sao? Bây giờ tình yêu của em mà phụ thuộc quá nhiều thứ thì nó không bao giờ có được đâu nha. Chẳng lẽ sau này vợ anh làm gì anh phải hỏi người ta hả? Đâu có được. Không thì anh thì thực sự là tôn trọng với người gia đình nhiều hơn. Dạ em nhìn lại biết rồi đó. Chuyện mẹ mình là không nói rồi. Hẹn hò hỏi bạn hẹn sao nữa. Thì thật sự nó là cũng nhìn thôi chứ cũng khó tính lắm nha, chứ không phải là dễ đâu nha. Em thấy không phải vậy. Không phải vậy luôn hả? Vâng ạ. Chà, tại vì em tiếp xúc với nhiều khách hàng nên em biết tâm tư của họ. Khi em nói chuyện vài giây là em biết người ta nghĩ gì và như thế nào. Vậy đó, em là người kinh doanh giỏi. Không, em không phải là người kinh doanh giỏi mà em hiểu được tâm tư người khác rất giỏi. Bây giờ quan điểm về hôn nhân gia đình của mỗi bên đi. Quan điểm anh thì anh nói rồi, anh chỉ đôi lúc thì đi làm về mệt, anh chỉ đơn giản một bữa cơm thôi hay cái gì đó thôi là được. Kinh tế ai giữ? Kinh tế chắc kiểu này em thua rồi, em lương thấp lắm. Chắc người ta giữ chứ em đâu có giữ đâu. Vậy bạn đã chuẩn bị gì cho hôn nhân chưa? Em cũng đã chuẩn bị rồi, cũng một phần chuẩn bị, cũng có tinh thần chuẩn bị đã có. Thì việc giữ tiền hay là kinh tế thì nói thẳng ra thì em nghĩ là chúng ta không nên để ai giữ cả. Dù là chúng ta nên có một sự rõ ràng hơn.
thì khi có sự cố xảy ra thì chúng ta sẽ cùng nhau làm việc đó, chứ không phải là ai giữ hay là người kia giữ là mình sẽ cảm thấy thương người ta ở đâu. Em chỉ quan điểm em như vậy thôi. Nói chung là tiền ai giữ đi, chút sự cố xảy ra sẽ tiền ai nấy giữ hả? cùng nhau gánh vác. Dạ đúng rồi, em rất đồng quan điểm đó. Thì quan điểm mọi người thì bao giờ thì kết hôn? Em thì em dự toán trong vòng năm nay hoặc năm sau. Anh nghĩ chắc chưa được đâu. Chưa được hả? Dạ. Còn lâu đó. Em thì chưa, thật sự chưa đâu. Em phải tìm hiểu người ta phải kỹ trên 3 năm cơ. Vâng ạ. Không. Ba. Em không muốn cái gì vội vàng quá là nó sẽ đi rất là Em nhanh. nay nhiêu tuổi rồi? Dạ em 33 rồi. 33 rồi, 3 năm 36. Được. Đối với em là tuổi tác không quan trọng đâu anh. Quan trọng mình tìm đúng người đúng không? Dạ đúng rồi, đúng Tại người vì, thì đây là một cô gái, các bạn phải nên nhớ rằng là cô ta đang có một đứa con gái riêng. Và cổ 6 năm một mình cổ nuôi con, thì chứng tỏ là cái bản lĩnh của cổ rất là lớn. Từ cái cách ăn nói cho tới cái cách tiếp xúc người khác, cho tới cái cách thể hiện cái quan điểm của bạn, thể hiện bạn là một người cực kỳ bản lĩnh. Và đúng như lời bạn chia sẻ lúc đầu là bạn nói chuyện ngắn gọn xúc tích, không cần dông dài. Nhưng mà theo anh á, là em cũng nên mềm mại chút xíu. Biết rằng mình cá tính rồi, nhưng với phụ nữ đó mình cá tính quá đó, đàn ông họ cũng sợ đó. thật sự là em không hề thích người yêu em gọi em là em yêu đâu anh à. Nghe nó sớm sao quá, nó ồ về lắm luôn. Không, bạn này là tại vì chưa gặp được đúng người. Không, mà em cũng không thích vậy, có đúng người em cũng không thích luôn chị. Dạ. Hai bạn nói một lần nữa về quan điểm rõ Đúng ràng rồi. của hai bạn về cách nhìn của đối phương có phù hợp với nhau hay không. Ông Mai bà Mối trong trường hợp này là sẽ ngồi xuống lắng nghe thôi. Các bạn muốn nói gì nói. Em đối với anh thì người ta phải là bạn với anh trước. Khi đã là bạn anh rồi thì lúc đó mới nghĩ đến bạn đời được. Tức là hai vợ chồng nhau tức là bạn đời mà. Hai người bạn phải sống cuộc đời đúng không? Dạ. Em thì sao cũng được hết á, miễn sao người bạn trai em có tâm một chút là được. Bây giờ hai người đến gần với nhau chút xíu nữa, đứng lên. Đây đưa Cất cái hoa bong đây bóng chị xuống. cầm cho. Cảm ơn chị nhiều. Hai bạn rất là thẳng thắn với nhau. Mình cứ nói thẳng với nhau như thế nào luôn đi. Mình thích hay không thích người đối diện như thế nào. Không, Nhìn mặt chị nhau đó. nói luôn. Đúng rồi. Thì nói chung là nhìn em thì anh cũng thích, cũng mến. Dạ. Thật sự là như vậy. Thật sự em rất thương một người mà nghĩ cha mẹ và gia đình anh như thế. Em rất thích một người như vậy luôn. Nếu mà đến trường hợp của anh thì em cũng sẽ đứng về phía mẹ em. Đây. Thời gian các bạn đã rất dài. Chúng tôi đã cố gắng hết sức. Giờ sao ta? Rút ông thở. Bây giờ sao Để ta? tay vào nút bấm đấy nào. Thật ra nãy giờ là mình rất nhiều ý kiến. Anh nghĩ rằng khán giả coi cũng đang có rất nhiều luồng ý kiến khác nhau. Nhưng mà trên tinh thần á là anh thấy các bạn không có phù hợp với nhau. Không hợp nhau. Không có hợp nhau xíu nào chứ. Mỗi người quan điểm khác nhau. Với lại Nhân á nên mở lòng mình ra xíu nữa, nên sống bằng cảm xúc của mình là chính nữa. Anh nghĩ rằng mẹ cũng sẽ hiểu em, ba cũng sẽ hiểu em thôi. Mình lấy vợ về ở với mình là chính, tình cảm với mình là chính ha. Còn có thể là mình lúc đó mình sẽ nói với vợ mình cách nào phù hợp với mẹ với ba hơn. Chứ bây giờ nếu mình lấy vợ về mình cứ 70% là hợp với mẹ, cái này kia qua quyết định của mẹ là cái đó là cũng khó lắm á nha Nhân. Và anh nghĩ rằng các bậc cha mẹ nào cũng đều hạnh phúc khi con mình hạnh phúc cả. Chính vì thế nên hạnh phúc của em hết sức là quan trọng. Em không hạnh phúc thì cha mẹ nào hạnh phúc cả. Rồi, nói như vậy thôi. Thế các bạn để hai tay vào nút bấm đi. Suy nghĩ cho kỹ nha. Các bạn sẽ đưa ra quyết định sau 3 tiếng đếm. 1, 2, 3. Hết thời gian. Đọc nó mừng lắm. Nắm tay nhau nào. Chính thức hẹn hò với nhau. Phải nắm tay hả chị? Không, cái này không nắm tay được không? Không nắm tay được không? Ủa sao vậy? Ủa sao vậy mọi người? Em nghĩ là tình yêu không cần thiết phải thể hiện trước mặt mọi người nhiều vậy đâu. Có thể thể hiện sau đó được mà. Đó giờ em ít khi nào nắm tay. Dạ không, em ngại lắm chị. Tại vì thì... đó là quyền của các bạn thôi. Dạ. Chúng tôi không can thiệp điều đó. Có nắm tay không nắm tay cũng không quan trọng đối với chúng tôi. Đó là cảm xúc của mọi người. Chúng ta thích thì chúng ta nắm tay với nhau, không thích thì cũng không sao cả. Em bấm nút vì điều gì? Thực sự là em nhìn bạn gái này thì mạnh mẽ, cá tính. Và cái điều đó là cái điều gần như có thể em quyết đoán em đó là thiếu sót của phần em. Rồi. Em là cái người không phải dạng người quyết đoán. Em là dạng người là nói chung là thiên về tình cảm là nhiều. Như hôm nay em đã quyết đoán đúng không? Đúng rồi. Hôm nay có thể đây là chắc là quyết định, có thể là quyết định
lần đầu tiên trong cuộc đời? Không phải đầu tiên chị, nói chung là em cũng có quyết định nhiều, nhưng mà quyết định cho bản thân mình đó. Thì đây chắc đây là cái lần quyết định Cái này có bị xuống câu này hay. thứ hai chứ không phải thứ nhất được. Đây là quyết định cho bản thân mình đó. Bản thân mình. Còn nếu em đã quyết định cho công việc thì quyết định rất nhiều rồi. Rồi em bấm nút vì lý do gì? Dạ thực sự là nói vào cái tình cảm liền với anh này thì chưa có đâu. Tại vì em chỉ cần một người yêu trưởng thành thôi và biết yêu thương gia đình là được rồi. Thứ hai nữa là em nghĩ là trước khi anh bấm nút anh có cảm thấy hối hận khi đã hỏi mẹ anh chưa? Không, đó giờ thì mình vẫn tham khảo ý kiến của mẹ anh mà. Nhưng Dạ mà hả? anh thì vẫn là người quyết định cuối Dạ cùng. giờ anh cứ hỏi mẹ nữa đi. Không, anh không hỏi nữa. Đã hỏi đã ấy rồi thì hỏi gì nữa. Đã hỏi trước rồi, một lần thôi. Chúng ta hãy trân trọng cái quyết định của mỗi người. Đừng cười với những quyết định đó. Anh trân trọng quyết định của em, trân trọng quyết định của em. Nhưng phải làm đúng với những quyết định của mình nha các bạn nhé. Không chỉ có bấm rồi cho vừa lòng ai đó hay vừa lòng gì đó, bấm rồi về chúng ta không nói chuyện gì nữa. Chúng tôi không thích điều đó. Chúng tôi chỉ muốn bấm. Bao giờ chúng tôi cũng nói rằng bấm bằng cả trái tim của mình thôi. Cũng được, hình như là em là ưu tiên 1, còn ba em là ưu tiên 2 thôi, đúng không? Rồi vậy để chị hiểu cái ý tưởng của em chứ bây giờ em khó quá. Dạ chị. Trời ơi, em không chịu là chị chịu luôn. Ba chị dễ lắm. Câu này được. Chào em tên là gì? Dạ em tên là Khánh. Khánh. Dạ. Khánh năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 27 tuổi. 20. Ngắt kỳ vậy. Em 20, 7 tuổi. Dạ. Trời ơi quá trẻ. Dạ dạo này em bớt trẻ rồi chứ hồi trẻ em trẻ lắm. Hay. Hiện giờ là em đang làm gì? Khánh đang làm gì? Dạ em làm nhân viên văn phòng. Rồi xin mời chàng trai của chúng ta xuất hiện. Gì vậy? Gì ngộ dữ vậy? Chào. Mời ngồi. Dạ cảm ơn anh. Trời, anh này giống tôi cách đây mấy năm quá trời. Bạn tên là gì? Em tên Đình Quý anh. Đình Quý. Dạ. Bao nhiêu tuổi? Em 32 tuổi. 32 tuổi. Đang làm nghề gì Quý? Em nhân viên bán hàng của hãng xe Toyota. Này giỏi à. Thành ra là tôi nghĩ rằng là hôm nay bạn sẽ có nhiều cái thuận lợi trong cái việc thuyết phục cô gái bạn của bạn sắp tới. Thực ra thì thường là thuyết phục khách hàng thì nó quen. Còn để yêu mà thuyết phục thì hơi khó. Em tự giới thiệu về bản thân mình luôn đi, về tính cách của em. Dạ em thì em hay thích giỡn, em vui tính. Nhưng mà em cũng lớn cho nên có những cái em suy nghĩ cũng thuộc lớn, cho nên em cũng khó tìm người. Em ví dụ cụ thể cho chị. Dạ ví dụ như quen người này mà sau này thế này thế kia thế nọ chắc không quen được đâu, cho nên chắc thôi. Dạ các em không quen. Có nghĩa là mới bắt đầu vô là mình đã lo nghĩ cái tương lai nó như thế nào rồi. Dạ. Vậy thì hôm nay trước khi em đến cái chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò này, em nghĩ ngày hôm nay em sẽ được cái gì và mất cái gì? Dạ mất cái gì thì em không biết, chứ là chắc em được cái nồi cơm điện. Cho nên chắc cũng được. Cái này nó sâu xa lắm. Được cái nồi cơm điện có nghĩa là đã được bạn trai rồi mới được nồi cơm điện. Dạ đúng rồi. Chứ còn nếu không có được bạn trai thì chỉ được chú gấu bông thôi. Tôi thấy rằng bạn bên kia hơi bị lanh đấy. Bạn thấy cảm nhận sao? Bạn bên đó cũng vui tính. Vui tính không? Dạ. Bạn thích mẫu người như vậy không? Cũng thích, em cũng vui tính. Em cũng vui tính. Nhưng mà quen rồi mới hay nói chuyện vui được, chứ còn bình thường mới gặp thì cũng ít nói. Ưu điểm của bạn? Nhiệt tình với bạn bè. Rồi còn gì nữa? Chắc có vậy thôi. Rồi khuyết điểm? Chắc cũng thỉnh thoảng cũng hay nhậu, mà nhậu hay nói nhiều. Bạn trai của mình nhậu em đồng ý không? Dạ được, không sao. Không sao phải không? Dạ. Sở thích của em là gì nữa? Em thích nấu ăn, rồi đi chơi với bạn bè. Khuyết điểm của em? Dạ cái này thì nhiều, em kể được nhiều. Rồi em kể đi. Bên kia nghe nha, khuyết điểm nè. Dạ em rất là hay quên. Thích những cái sở thích ví dụ như hơi bạo lực một chút. Trời ơi. Ví dụ Ví dụ giống như bạn bè mà em cảm giác thân rồi, lâu lâu em ngồi mà thấy em im lặng là em đang suy nghĩ, tự nhiên em muốn cắn. Dạ em không biết, giống như là nít mà người ta nói em bị ngứa răng vậy á. Ví dụ như giờ em thấy cái tay chị vậy đó, em cũng thích. Không đừng thích tay chị, thích tay anh Quyền Linh đi. Bên đây cũng nổi da gà hết trơn rồi nè. Trời ơi trời. Còn một số thứ khác thì nếu mà thân hơn thì em sẽ lòi ra phải không? Dạ mới lòi ra được. Trời ơi. Bây giờ lòi nhiều quá sợ bên kia sợ. Rồi em muốn người bạn trai của mình là người như thế nào? Dạ ba em á có nói là sau này mà quen bạn nào á thì công ăn việc làm ổn định, với lại phải là một người tử tế.
Mà tính tình sao mà về ngồi nói chuyện được với ba em á. Vậy ba em là người như thế nào? Dạ nhưng mà nói chuyện được với ba em thì sợ hơi khó nói chuyện với em. Ủa là sao? Cái gì khó quá vậy trời? Dạ. Cô này cô rắc rối lắm nè. Dạ tại vì em với ba em tính tình nói chuyện cũng không hợp nhau mấy. Rồi bây giờ cuối cùng là em muốn là nói chuyện được với ba em hay là nói chuyện được với em? Dạ vậy bởi vậy em muốn một người già nhưng mà trẻ. Theo nãy giờ bạn nghe nó yêu cầu vậy bạn nhóm chịu nổi không? Em nghe em thấy là muốn mà vượt qua cái giai đoạn đó là chắc không phải là bản lĩnh lắm. Nhưng bạn cảm giác mình phải là một người bản lĩnh không? Nhưng em thì em cũng khá là mạo hiểm. Mạo hiểm? Hy vọng có cơ hội để mà thử sức mình. Em có chịu đựng nổi những cái cú ngứa răng của bên này không? Dạ chắc không phải thử mới biết chị ơi. Em có yêu cầu gì về bạn nữ của mình không? Công việc ổn định, tính tình vui vẻ, hòa đồng, biết giao tiếp với mọi người. Dữ gì vậy sợ không? Thật ra thì con gái mà có giữ một chút vẫn hay. Vẫn hay đúng không? Dạ. Chứ còn hiền quá thì thường em cũng không có thích lắm. Không thích hiền. Hồi đó thì tôi mới thấy người không thích hiền á. Trước khi chị qua bển chị coi mắt mặt cái anh bên kia. Bây giờ chị hỏi em bây giờ được hết trơn mà giờ nói chuyện với ba em không được rồi làm sao? Giờ ba em khó chịu cỡ nào em nói hơi về ba em cho chị nghe coi. Dạ không, ba em thì không có khó chịu. Nhưng mà ba em là giáo viên cho nên ba em nói chuyện giống như trẻ bây giờ họ hay ba em hay nói dùng từ lắc sắc hay là sao. Ba em thích người điềm đạm này nọ. Dạ. Chị cũng đâu có đến nỗi gì đâu mà em làm chị căng thẳng cái gì rồi vậy em sao? Tính tình em hơi trẻ con một chút cho nên đôi khi em hay nói giỡn với ba em cũng thích. Có nghĩa là giờ mà bạn trai mà vừa ý em là ba em cũng không thích luôn? Dạ vừa ý em là được rồi. Vậy phải không? Có nghĩa là ba em dẹp qua một bên? Dạ không có dẹp nhưng mà giờ cũng ế rồi cho nên chắc cũng được. Thế như là em là ưu tiên 1 còn ba em là ưu tiên 2 thôi. Dạ đúng không? Đúng rồi. Rồi vậy thì để chị hiểu cái ý tưởng của em chứ bây giờ em khó quá. Dạ chị. Trời ơi em không chịu là chị chịu luôn. Ba chị dễ lắm. Câu này được à? Hễ mà nói chuyện được với chị là nói chuyện được với ba chị à? Dạ. Mà nhiều khi em không cần nói với ổng luôn, chị chịu là được rồi. Dạ. Chị thấy được lắm luôn rồi đó nha. Ở bên đây hơi khó em nhưng mà biết sao không? Người ta đẹp người ta có quyền, dễ thương lắm. Dạ. Nha ráng nha, nửa già nửa trẻ. Em thì nhìn mặt em cũng hơi già nhưng mà tính cũng hơi trẻ. Nhau em già chị thấy em cũng xứng với chị đó. Trời ơi nhanh tay lên nha cô. Nhanh lên chứ không là tôi hốt luôn à. Tôi không nói gì trơn. Đời xưa đến giờ tôi chưa thấy ai mà mai đi làm mai người ta xong rồi cua người ta luôn. Chỉ cắt tường thôi trời ơi là trời. Để tôi xem coi. Chào em. Em cao mét mấy? Dạ 1m55. Rất là xinh. Dạ. Ha anh hỏi câu đó để anh qua để báo với bạn này ha. Tình hình sao anh? Cao 1m55. Bạn còn 1m90 đúng không? 1m76 anh. Em chắc cao rồi nha. Rồi vậy thôi chỉ có một cái khuyết điểm nho nhỏ là cao 1m55 thôi. Còn cái gì cũng được hết trơn á. Tùy bạn ha. Chị Tường cao 1m6. Đừng có chọn Cát Tường nha. Cát Tường để cho anh. Và bây giờ chúng ta hãy cho hai bạn trẻ gặp nhau để coi các bạn ấy có đồng ý hẹn hò với nhau hay không. Để tôi coi tôi có còn cơ hội hay không. Kéo mặt lên. Không có cơ hội đâu. Rồi. Mời bạn. Trời ơi không chịu nổi. Chào anh. Anh tặng em. Dạ cảm ơn anh. Dạ. Em để Em tên Khánh à? Dạ. Anh tên Quý. Dạ. Anh làm ở... Anh làm bên hãng xe Toyota. Sao anh không tặng Toyota cho em, không tặng bông? Anh thấy em nói chuyện với anh có sợ không? Cũng có cảm giác nhưng chưa cũng... Anh nghĩ là... Hơi sợ. Nói chung là anh không có sợ con gái lắm. Dạ. Hy vọng sau cái buổi này thì có cơ hội để mà có thể là mời em đi uống nước hoặc đi ăn gì đó. Dạ. Nghe ăn cái em thích quá.
Vậy hy vọng một ngày đẹp trời nó đi ăn cùng em ha. Dạ. Hôm nay luôn đi chứ ngày đẹp trời nào nữa trời. Không đẹp em đi cũng được. Trời ơi, còn gì đâu nói nữa. Thôi hết giờ. Mời các bạn đặt tay ra phía sau thành ghế. Đã tìm thấy cái nút chưa? Và hãy chuẩn bị. Sau 3 tiếng đếm, nếu như chúng ta nhấn nút có nghĩa là chúng ta sẽ đồng ý hẹn hò với nhau và ngược lại. Bây giờ 3 tiếng đếm bắt đầu. 1 2 và 3. Hết thời gian. Bạn làm tôi hồi hộp quá à. Làm cái gì mà nhấn nút chậm vậy bạn trai? Chậm hơn hả? Ừ. Dạ. Tại em nhanh. Hả? Tại bên đây nhanh. Rất là vui khi hai bạn đã hẹn hò với nhau. Chẳng qua lúc đó đó chị nói như vậy là chị thử lòng anh này thôi, hiểu không? Giống như là ma quái rồi xung quanh xuất hiện dụ dỗ này là. Nhưng mà cuối cùng anh ấy vẫn đến với em. Chúc hai bạn Thử giả bộ thử. Chứ rủ người ta ok cũng chịu luôn à. anh linh này chìm hàng cái thường hoài. Sáng chú thôi qua bên kia là cũng mệt. Sửa máy bay rồi luôn á nhỉ. Tóm lại là bạn thấy những yêu cầu của bạn gái thì mình có thể đáp ứng được không? Nghĩa là thể đáp ứng được. Đáp ứng được. Nhưng mà cái vụ mà giống máy bay là không biết bên kia đáp ứng được không ạ nha. Em tên gì? Dạ, em tên là Oanh. Oanh. Kim Oanh. Kim Oanh. Oanh Dạ. đang làm gì nè? Dạ, em đang học đại học năm 4. Năm 4 là cũng 22 tuổi rồi đúng không? Dạ. Sao thấy có chút ghét gì, thiếu ăn hả? Thì sao hôm nay phong cách lại vậy? Bình thường em cũng vậy hả? Dạ, bình thường em mặc y như vậy đi học. À. Ban biên tập của em là em mặc đồ sao em thấy thoải mái và tự tin nhất. Vậy là tự tin nhất là đúng không? Dạ. Ok, chị sẽ tôn trọng ý kiến của em. Chúng ta thử xem bạn trai chúng ta ăn mặc như thế nào nha. Xin mời. Chào bạn. Gì mà chỉ trỏ tôi dữ vậy? Trung hậu. Dạ 24 tuổi. Hiện nay là kỹ sư bảo trì máy bay của công ty Vietjet. Bảo trì máy bay. Dạ. Wow, vậy nha. Tức là máy bay hư sửa. Dạ đúng rồi. Hư cũng sửa. Dạ đúng rồi, đúng em là đảm bảo quy trách nhiệm về an toàn và kỹ thuật của máy bay. Khi đại học là em học trường đại học Bách Khoa. Máy bay thì đôi khi cũng sống trên mây không à. Thực chất thì tụi em làm gì dưới đất không mà không có lên không có lên trên. Dạ, đúng rồi. Nghĩ sao máy bay đang bay một sữa, bay đáp lên cần cái sữa nhanh lên. Hỏi thường vậy trời. Tôi sẽ hỏi cụ thể bạn bảo trì máy bay là như thế nào? Sửa cánh máy bay, đầu máy bay, thân máy bay hay là như thế nào? Dạ đúng rồi, sửa tất cả máy bay luôn, chẳng hạn ví dụ như là bánh khi mà bị mòn thì mình thay. Vừa rồi máy bay bay rớt cái bánh ra ngoài đó. Rồi bạn bảo trì làm sao? Cái đó không phải của em. Cái ngày mà bạn nghỉ thì bạn làm cái gì? Thì em cũng đi chơi đá banh với bạn bè với những đồng nghiệp trong công ty, mà có đủ được bạn bè nhiều thì em đi chơi đi phượt. Còn em bình thường thì những lúc rảnh rỗi ngoài việc học thì em đi đâu, em làm gì? Sở thích của em? Dạ, em rất ăn kem. Gì vậy? Em thích ăn kem. Mà sao? Dạ, em về nhà không mà em ở nhà với mẹ. Ở nhà với mẹ hả? Dạ. Rồi chơi bạn bè đồ đông không? Dạ, cũng đông nhưng hôm nay có ai theo cổ vũ mình không? Dạ, có rất là nhiều. Đâu, rất nhiều đâu, ai đâu? Đây nè, tôi thấy cái bảng kìa. Cái gì đưa cái bảng thôi. Hẹn hò đi quanh. Rồi, bữa là sao bất chấp hết là sao đi quanh? Em không biết. Em không biết hả? Mà chị thấy em với nhảnh hồn nhiên quá, đủ tuổi yêu chưa vậy trời? Thấy cái bảng là thấy bên đây mừng rồi. Sao bất dí chấp quá hết, vậy? hẹn hò đi quanh. Bạn em cũng nói em vậy á. Bạn em nói em sao? Bạn em nói em là chưa chuyển từ con nít qua người lớn. Chưa chuyển từ con nít qua người lớn? Là đang còn lưng chừng lửng đó hả? Trời ơi trời. Hồi đó giờ đã yêu lần nào chưa? Dạ chưa. Chưa luôn? Dạ. Vậy lần này đến đây là tìm cảm giác mới lạ phải không? Lần đầu tiên phải không? Dạ. Mẹ cho không? Dạ mẹ em không biết. Đi tới đây mà không báo cho mẹ biết. Dạ. Đố mẹ hả? Rồi giờ hiện giờ đuổi mẹ coi tivi rồi mẹ thấy ngồi trên này rồi kiếm con trai rồi sao? Dạ không sao. Không sao? Dạ. Rồi dẫn bạn trai về rồi nhà chịu không? Rồi không chịu rồi sao? Dạ không chịu chắc thôi. Rồi. Sao thôi? Không chịu mình phải tìm cách nào chứ giờ không chịu rồi thôi. Chà. Nghe bạn thấy sao? Tự nhiên mình yêu bạn gái tới mức mà chuẩn bị cưới xong dắt về tự nhiên ba mẹ không đồng ý bạn vậy thôi luôn. Cái này hơi liều lĩnh. Hơi liều lĩnh đúng không? Dạ đúng rồi. Bạn sở thích của bạn như thế nào về một cái người bạn đời của mình? Về cái nếu mà người bạn đời của em thì em nghĩ là cá tính, thứ hai là dịu dàng, thứ ba là tóc dài, hay là phải biết nấu ăn. Tóc dài biết nấu ăn. Dạ.
là tiêu chuẩn về BMI là chỉ về tỷ lệ giữa cân nặng và chiều cao. Là xã hội cái gì khó hiểu. Tại vì em học bên kỹ thuật, bên em là hỏi cái gì phải có tiêu chuẩn hết. Tiêu chuẩn bạn gái giống như tiêu chuẩn máy bay. Cũng gần như vậy. Vậy đó hả? Chà, cái này khó rồi nha. Tự nhiên mình yêu người nào mình hỏi em đến đo coi chiều cao chiều thấp rồi coi kỹ thuật máy móc cái kia làm sao. Bên đó hơi khó. Bây giờ nè, để bên đây á em khai thác hết rồi bên kia coi được không được trả lời luôn, chứ thấy tiêu chuẩn máy bay em đây theo cái nổi rồi máy bay cái nổi. Đây người ta đi dưới đất không à, người ta mang giày chạy bộ. Đó, bây giờ bên đó rồi là nấu ăn tóc dài thì bây giờ 1 năm sau nó dài, được chưa? Bây giờ biết nấu ăn không? Nhỏ xíu vậy chắc ăn không có sao nấu được. Dạ không, em nấu ăn rất là ngon. Ủa thiệt không? Dạ. Nấu được mấy món gì? Trứng luộc hay trứng chiên? Em có thể nấu nhiều món. Tại vì em ở trên em ở trọ, đâm ra em có tự nấu ăn đúng đa không? số là em nấu ăn. Rồi bây giờ em muốn cái người bạn trai em là người như thế nào? Em thích con trai nhìn vô hiền hiền chút. Hiền. Dạ. Hiền là hiền sao? Nhìn vô bắt mắt và mình nhìn vào là mình thấy anh này hiền. Bắt mắt lắm. Nhìn vô là hiền liền. Dạ. Cao thấp mập ốm gì không? Em thích con trai cao hơn em. Cao hơn em được, bên kia cũng thích gái lùn hơn, vậy là được rồi. Còn cái gì nữa không? Em thích con trai học bách khoa. Học bách khoa đúng luôn rồi, học bách khoa hồi nãy nghe nói học bách khoa luôn đó, rồi ra học kỹ thuật rồi ra làm sửa máy bay rồi luôn đó nhà tóm em. lại là bạn thấy những yêu cầu của bạn gái mình có thể đáp ứng được không? Nghĩa là phải đáp ứng được. Đáp ứng được. Nhưng mà cái vụ mà giống máy bay là không biết bên kia đáp ứng được không mà nha. Cái vụ đó lạ lắm à. Chắc khó. Nghĩa là phải Chắc mình khó. khi mà yêu nhau thì phải mình những cái khuyết điểm gì mình phải bù đắp cho nhau vẫn được. Bạn quê ở đâu? Dạ em quê ở Đồng Nai. Đồng Nai. Tôi thấy bạn đeo cái chìa khóa gì mà nó lạ vậy? Dạ cái này là cái đồ dùng của em là khi em đi làm việc, cũng như là một người bạn thân thiết em ấy. Mỗi khi em đi làm em cầm theo những để sửa những cái hỏng hóc như là sửa nhanh. Ý là nay bạn gặp bạn gái mà không con có gì mà sửa mà cái đó luôn. Dạ cũng đúng. Đúng luôn hả? Bây giờ cho nhìn nha, cho nhìn cái trong 2 phút là biết sửa gì cái gì. Dạ đúng rồi. Trời ơi trời, có đem theo đồ nghề không? Có gì. Coi chừng em pha sửa luôn đó. Bây giờ coi chị nè, giờ coi chị có gì sửa giùm chị trước đi, chị cảm ơn nè. Trời ơi cái gì kỳ vậy trời. Ông hạ cánh giùm tôi cái nhau. Dạ em hạ cánh thôi. Đây chị. Vậy con ốc theo chí. Đây là cái đồ nghề của em. Gõ đầu người ta hả? Dạ không, em làm chỉ sửa máy bay thôi, người em sửa không được. Mà đây đâu có máy bay đâu mà đem vô đây mà sửa. Cái này là đi làm, bọn đi học, đi đâu em vẫn đem theo, phải sửa xem ra nữa. Cứ thấy cái gì tròn là dặn. Không dám chê nào. Không chê đâu, sao nó chặn cái mỏ tôi lại nè. Không dám chê. Không dám chê câu nào luôn. Trời ơi sao bữa nay gặp toàn thằng độc không. Bạn có thần tượng ai để mình chọn yêu giống vậy không? Em thần tượng ca sĩ Mỹ Tâm. Mỹ Tâm hả? Dạ. Mặt bên kia giống Mỹ Tâm không? Coi thử coi nha. Thần tượng Mỹ Tâm. Bạn có thần nghệ sĩ nào không? Dạ không. Không có. Thích Bạn người thật việc thật. thích người thật thật đúng không? Bây giờ cái tiêu chuẩn bạn ấy đề ra em có đáp ứng được không? Khó. Khó hả? Dạ. Để xem, nhìn nhau biết khó không? Khó mấy cũng vượt qua hết. Bên đó có biết đi ăn kem không? Bên đây thích đi ăn kem lắm á nha. Bên đây không thích ăn kem mà thích ăn cà rem được không? Rồi, chuẩn bị. Chúng ta sẽ có 2 phút để gặp nhau. Mời màn kéo lên. Trời tôi tưởng cầm cái mỏ lớp chứ. Cầm bó hoa cũng được. Đầu tiên thì em cũng biết là đồng ý không, nhưng mà gặp mặt là cái duyên nên em phép xin tặng bạn. Cảm ơn. 2 phút bắt đầu. Bạn quê đâu? Em cùng quê với anh ở Đồng Nai. Đồng Nai. Dạ. Hình như là bạn ăn rất là ngon đúng không? Dạ. Chắc cái dịp nào mình sẽ phép thử rồi vài món được không? Đưa tiền lên đi chợ. Hoặc là cuối tuần bạn Hường có đi đâu chơi không? Dạ cuối tuần em về nhà. Về nhà. Là tính cuối tuần rủ đi ăn kem mà về nhà rồi. Chị về quê ăn kem. Sợ anh Đồng Nai không có kem được rồi. Anh có thấy em thế nào? Chúng mày rất là hiền. Em không có hiền đâu. Em thích đi phượt không? Thích. Nghĩa là phải làm lên kế hoạch cho cái mùa hè sắp tới mà mình đi phượt được không? Chắc được. Được. Hết giờ. Mùa hè này em với anh đi phượt với anh Linh. Nha, các bạn đi phượt nha.
ta để tay vào nút bấm. Và bây giờ có 3 tiếng đếm để chúng ta quyết định là có hẹn hò với nhau hay không. Các bạn lưu ý nhé, sau 3 tiếng đếm nếu đồng ý hẹn hò chúng ta sẽ nhấn nút ngay, và không đồng ý thì chúng ta sẽ không nhấn nút. Và bây giờ 3 tiếng đếm bắt đầu. 1 2. Quanh đó là bất chấp hết, hẹn hò đi quanh ở dưới ta để vậy. Tôi nói thiệt với hai bạn nha, tôi không biết hai bạn hẹn hò không, mà thấy nhóm bạn của Quanh á ở dưới hồi hộp chờ đợi. Ôi, hẹn đi quanh. Mấy cô đều muốn hẹn hết trơn rồi. Đây nè, Sữa mấy bài. bạn không phải đãi cho em một người đâu mà đãi hết cái nhóm này nè. Đủ khả năng không? Đủ. Được ha. Coi như là mẹ cũng nói là giờ tụi con muốn ở đâu thì ở, mẹ không có gì hết, nhưng mà phải về thăm mẹ thường xuyên chứ giờ ba cũng mất rồi, có mình mẹ, đừng có để mẹ tủi thân là được. Thì mẹ cũng Ba mất lâu chưa em? Dạ ba em mất 8 năm rồi. 8 năm hả? Dạ. Lần sau mời mẹ lên đây ngồi với anh Linh nha. Nhà anh có mấy chị em nhỉ? Có một đứa em gái nữa thì lấy chồng và ở gần đây luôn. Thật ra em không được may mắn trong cuộc hôn nhân lần trước, là không nhận được tình yêu thương của ba mẹ chồng. Em rất ao ước nếu cuộc hôn nhân thứ hai diễn ra, em sẽ được gần với ba mẹ chồng giống như ba mẹ của em. Em muốn mỗi lần cãi nhau với chồng em sẽ về mét mẹ chồng, em sẽ làm đồng với mẹ chồng. Em rất là ao ước có một mẹ chồng gọi là hiểu hiện đại chút xíu. Hai mẹ con cùng làm đẹp, cùng đi shopping, cùng đi spa, em rất là thích điều đó. Bây giờ nhìn mẹ chồng đây là thấy đúng như cái điều mà em ước luôn rồi đó. Em không ngại vấn đề làm dâu, nhưng mà nếu như vợ chồng ở riêng á, thì sẽ có không gian riêng và tình cảm nó sẽ tốt hơn. Đôi khi sống chung sẽ có những xích mích không thể tránh được á, thì nó dễ gây hiểu lầm. Mình có thể ở gần, thường xuyên về nhà mẹ, ví dụ như ăn cơm ké đó. Chứ còn nếu ở chung thì em vẫn không thích. Đúng rồi, Thì đó hai đứa kiếm nhà kế mẹ thôi, bước qua bước lại. Chứ sao mà thấy đi qua đi lại hai bên cho nó ok là được thôi. Chứ đừng có đôi lúc thì nhà này gần nhà kia xa thì cái vấn đề đó lúc mình cũng set up lịch hết rồi, ví dụ như tuần này về thăm mẹ bên đây, tuần kia thăm mẹ kia, mà lỡ đi làm về mệt cái nhà đó hơi xa quá, hơi lười cái này kia, thôi hẹn lại thì nó cũng hay. Mình cứ ở sao mà cho gần hai nhà thôi, là mình có thời gian để mình chăm sóc ba mẹ là ok. Hai bạn đều là kinh doanh hết thì quan điểm là tiền bạc như thế nào chúng ta xử lý sao? Ai sẽ là người quản lý đó? Ai sẽ là người quyết định trong gia đình? Đối với em thì em không quan trọng với người bạn đối diện kìa. Không có quan trọng ai giữ tiền, miễn sao giữ tiền là tiền để ra tiền là được. Em không biết là tương lai anh có muốn sinh thêm con không? Bây giờ thì hai bạn đã có mặt ở trên sân khấu rồi, chúng ta chỉ cách nhau cái rào thôi. Mình sẽ trò chuyện với nhau để cảm nhận về nhau đầu tiên nha. Mời nhà trai giới thiệu về mình cho nhà gái nghe. Dạ em xin tự giới thiệu, em tên là Đặng Văn Phú, năm nay 30 tuổi, hiện đang sinh sống và làm việc ở Bình Dương ạ. Phú làm Bình Dương. Dạ. Phú làm công việc gì Phú? Dạ em làm bên mảng kinh doanh về cái mặt hàng băng keo, băng dính. Băng keo. Phú quê ở đâu? Dạ em quê Bình Dương ạ. Bình Dương luôn. Mình ở nhà Bình Dương với ai? Dạ hiện tại thì đang sống với mẹ và bà ngoại với lại một người dì Út. Đó, mời nhà gái. Rồi, mình giới thiệu đi cưng. Dạ, lời đầu tiên thì em xin gửi lời chào đến ban biên tập, toàn bộ ekip chương trình và hai MC vô cùng dễ thương. Em tên là Nana, sinh năm 1991, hiện tại thì đang sinh sống và làm việc tại Gò Vấp. Vậy hả? Em làm gì vậy? Em là giám đốc của một trung tâm nha khoa thẩm mỹ. Vậy đó hả? Dạ. Làm ở đâu? Dạ ở Gò Vấp anh ơi. Nana hả? Dạ. Na dễ thương quá. Trời, hôm nay Linh chiếm diễn đàn quá nhiều nha Linh nha. Nói nghe nè cưng, em nói một chút xíu về ưu điểm và cái nhược điểm của mình đi. Trước tiên thì về nhược điểm trước ha. Thì nhược điểm của em là hơi nóng tính một chút, là có những cái sự việc mà xảy ra mình khó kìm nén được cảm xúc của mình lúc đó. Thì em biết được khuyết điểm của mình nên em đang cố là hạn chế bớt điều đó rất là nhiều. Còn về ưu điểm thì em là một cô gái có thể là khá là tự tin, hòa đồng, có khả năng giao tiếp tốt với mọi người, với lại biết lắng nghe và chia sẻ với mọi người. Rồi mời nhà trai kìa. Nhưng mà Nana ơi, Nana tên thật là gì vậy? Nana tên thật là Trịnh Thị Hiếu. Tên Trịnh Thị Hiếu ha. Hết hồn tưởng Trịnh Thị Kim Chi. Tên là Trịnh Thị Nana. Nhà trai điểm mạnh điểm yếu gì nói cho nhà gái nghe đi. Dạ nói về điểm mạnh thì em thì cũng giỏi về những cái vấn đề giống như là bếp núc, nội trợ hoặc là công việc nhà thì vẫn làm rất là ok. Rồi nói về tính tình thì cũng giống bạn nữ bên đó một tí, tức là cũng hơi nóng tính. Nhưng mà khi mà có xung đột á thì em lại biết dừng đúng lúc, tức là mình sẽ chọn sự im lặng.
Cái đó là sau hay đó đó. dạ Ha. sau đó rồi mình mới ngồi với nhau để mình giải cái vấn đề đó, chứ không phải là mình cứ hai cái lửa nó gặp nhau thì nó Có không xung hay. đột là phải Dạ. im lặng ha, nhẹ nhàng giải quyết sau ha. Dạ. Là tốt rồi. Nana nè, chị hỏi em nha, thực sự á, là nhìn em ha, vừa đẹp nè, đúng không? Dạ. Giỏi nè, chắc chắn là phải giỏi rồi mới là giám đốc của một cái trung tâm lớn, đúng không? Dạ. Lý do gì em lại có mặt ở đây? Có thể là mọi người hay nói với em là hồng nhan bạc phận á chị. Cái con đường tình duyên của em nó hơi lận đận chút xíu. Em mình nói luôn coi nè. Dạ, là em đã từng trải qua một lần đò rồi. Dạ, thì lúc đó là mình còn hơi trẻ một chút, thì lúc đó mình chưa có chuẩn bị sẵn sàng về những kiến thức hôn nhân gia đình, cho nên khi có những sự việc xảy đến thì mình không đủ khả năng để mà xử lý những việc đó, dẫn đến xung đột giữa hai vợ chồng nó ngày càng lớn đó. Thì cộng theo đó là bên gia đình chồng là không ủng hộ, tạo nhiều cái rào cản, nói chung là đổ vỡ là bởi gia đình chồng. Còn cho nên nó đã kết thúc ở đây 3 năm rồi. 3 năm. Em có em bé chưa? Em có một bé trai 5 tuổi. Là ở với em? Dạ đúng rồi. Vậy Bé trai mấy tuổi rồi Nana Hiếu? Dạ 5 tuổi anh ơi. 5 tuổi Nhưng mà hả? từ lúc chồng em bỏ em thì nhà chồng không có nuôi, không có chu cấp gì hết. Em gọi là Tự thân hết á. tự thân. Em trầm cảm trong vòng 2 nói tháng. bên nhà gái nó nghe tội nghiệp Em từ trầm lúc cảm chồng thôi. em bỏ. Em Mình phải nói là hai người chia tay với nhau. Lên. Cho nó nhẹ nhàng hả? Người ta mà trong cái cuộc hôn nhân đó sau khi chia tay là cổ bị trầm cảm luôn á. Chứ không Nói phải chung là là đơn giản em đâu. đã từng tự tử luôn. Trời ơi, chứ ghê vậy. Dạ. Sao lại liên quan đến mức sao như em thế lại- em gái? Đúng rồi, sao em lại tiêu cực vậy? Tại vì lúc đó là con em là nó mới có 2 Thôi, tuổi đúng không? Lúc đó em lấy chồng em cũng khá là có điều kiện, cuộc sống đang rất là tốt. Sau đó nó rơi xuống vực thẳm ấy, kinh tế đi xuống á, thì hai người đều hơi trẻ con á, không đủ sức để vượt qua, cho nên bị tác động bởi nhà chồng nữa, cho nên như vậy thì em sốc với điều đó đó chị. Con em lại khó nuôi nữa, cho nên lúc đó em có lỗi với con em rất là nhiều. Nhưng mà cũng may mắn đúng không? Dạ. May mắn đúng không? Trầm cảm 2 tháng sau đó quyết định là mình phải đứng dậy làm lại từ đầu. Tại vì khi nhà chồng khi chồng bỏ em là cho em ra khỏi nhà không một xu dính túi luôn. Và Em- hai mẹ con ôm nhau đi đó. Bây giờ cuộc sống nó thoải mái lại chưa em? Dạ hiện tại bây giờ rất là tốt anh. Thoải mái lạc quan lên nha. Dạ. ngay thời điểm Xung quanh đó chúng thì- ta có nhiều điều tiêu cực nhưng mà cũng rất là nhiều điều tích cực nha. Nói Hãy nghe nè. nghĩ đến điều tích cực, đừng có bi quan nữa nha em gái. Người ta đang chào em, người ta đang hỏi thăm mà cứ Nghe thấy tiêu cực mình lo. từ Không, đó là trước kia thôi. Còn bây giờ hiện người ta đã là giám đốc một cái trung tâm lớn về nha khoa rồi, cho nên yên tâm. Bây giờ mình chỉ muốn hỏi lý do là cái lúc đó, ngay cái thời điểm đó khi mà em đứng em gặp chuyện đó. Tôi giờ tôi sợ những cái gì là súng xiết các thứ, tôi sợ bị bắn lén á, mọi người. Ngay cái lúc đó thì bên gia đình mình á, tức là bên nhà ngoại Dạ. mình á, thì có hỗ trợ gì em hoặc là đứng sau lưng em không? em được một sự may mắn là ba mẹ em vô cùng tuyệt vời. Đó, chính vì Lúc- vậy mà em vượt qua đúng không? Đúng rồi. Em vì ba mẹ em, vì con em đã đứng lên, em làm lại từ đầu và đến bây giờ luôn. Không có sự hỗ trợ của bất kỳ một ai khác, chỉ là lấy ba mẹ và con làm động lực cho mình. Bây giờ là cháu 5 tuổi rồi. Dạ đúng rồi. Và ngày hôm nay là mình quyết định là mình sẽ mở một cánh cửa khác để tìm hạnh phúc cho bản thân mình đúng không? Dạ, thì ba mẹ em cũng có động viên là thì con bây giờ có ba mẹ cũng lo rồi, bây giờ con một mình thì cũng buồn cũng tội, cho nên cái động viên là tham gia chương trình đi rồi tìm một nửa của mình. Sáng suốt, rất là sáng suốt. Dạ, xin mời nhà trai ạ. Đường tình Nói duyên chứ- sao kể cho bà mối nghe đi. Nói chứ em trước khi em nói á, chị chỉ Dạ. muốn hỏi thăm em là khi mà em nghe câu chuyện của bạn gái bên Rào thì cái cảm xúc của em ngay bây giờ như thế nào? Thì em cảm nhận là bạn ấy cũng đã trải qua một cái giai đoạn rất là khó khăn, và em nghe là bạn ấy cũng đã từng tự tử, thì em cũng suy nghĩ là bạn ấy khi mà tiến vào hôn nhân thì bạn ấy rất nghiêm túc và rất coi trọng hơn cả tính mạng của mình, thì rất là ok. Em cảm mến không? Dạ. Chưa gặp mà đã cảm mến rồi đúng không? Dạ. Rồi còn em thì sao? Cái đường tình duyên Dạ, của em thì cũng từng trải qua một cuộc hôn nhân. Thì em bây giờ cũng có một bé trai là cũng tháng 9 này nữa là 6 tuổi. Dạ. Thì lúc đó hai đứa em đến với nhau và sống được một thời gian thì đổ vỡ, thì cái nguyên nhân chính cũng do là vấn đề tài chính thôi. Thì lúc đó hai đứa còn trẻ quá, thì cũng mới ra trường đi làm xong rồi về thì có con rồi, lúc đó mình cũng chưa vượt qua được. Xong rồi nó cũng gặp vợ chồng cứ mâu thuẫn nhau. Chia Xong tay bao rồi- lâu rồi em? Dạ cũng 4 năm rồi. 4 năm rồi.
Dạ. Bên kia là mấy năm 3 rồi? năm. 3 năm. Bên đây là bây giờ 5 tuổi nè, bên đây là 6 tuổi. Bây giờ mình bỏ qua cái chuyện Dạ. cũ đi ha. Mình đang hướng tới một cái mục tiêu mới, một cái tương lai mới. Hy vọng rằng cuộc gặp gỡ ngày hôm nay sẽ tạo cho chúng ta nhiều điều tốt đẹp mới nha. Dạ. Bây giờ em trai muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Em Dạ. nói cho bên nhà gái nghe thử xem. Em thì nói chung là cũng không có cái gì gọi là đòi hỏi, em chỉ cần một cái người là đủ tinh tế một tí. Tức là một người khi mà nhìn nhận vấn đề á, thì nói chung là phải nhìn nhận một cách nó sâu xa hơn một tí, chứ không phải là mình cứ bộc trực mình nhìn một cái bề mặt của nó mà vội đánh giá. Thì như vậy nó không hay. Cái thứ hai là một người đủ cảm thông. Tức là trong cuộc sống thì mình sẽ có rất là nhiều những cái thời điểm mà mình đôi lúc mình muốn làm đúng, nhưng mà cũng có thể đôi khi nó lại cho mình sai. Thì cũng phải đủ bao dung để nhận ra vấn đề là người đàn ông của mình không phải như vậy, nhưng mà do một cái số tác động nào đó, hoặc là cái trường hợp đó, ý như anh không làm được điều đó không phải là do anh không muốn làm, mà là do là gặp một cái số trắc trở nào đó. Tức là phải đủ tinh tế, đủ bao dung cho người đàn ông mình một tí. Còn những cái công việc như là những công việc gia đình hoặc là nội trợ này kia thì em thấy phụ giúp rất là bình thường. Với lại em chị muốn hỏi thăm em là hiện giờ, nãy giờ chị nghe chưa rõ là cái công việc hiện giờ của em là gì? Dạ, em đang là trưởng nhóm kinh doanh của một cái công ty sản xuất băng dính và băng keo. Đó, dạ. Tức là hai người đều làm kinh doanh hết. Dạ. Vậy là tốt rồi. Nhà trai yêu cầu vậy đó. Nhà gái Thế còn về ngoại hình thì sao? Ngoại hình thì nói chung là chỉ ưa nhìn thôi. Một là cao tí, hai thì thấp luôn. Cao tí là nhiêu? Tức là khoảng từ 1m62, 63 gì đó. Còn nếu mà thấp thì thấp tí cũng được. Thấp hẳn luôn. Tức là nhỏ thì nhỏ nhắn luôn. Dạ. Mình cao mét nhiêu vậy? Nếu như mang guốc 1m65 là mang guốc 7 phân á. Vậy. Qua đây đi. Dạ. Hả? Sao ông cứ ngồi ông liếc tôi rồi ông có một cái gì đó nó rất là dò xét về cái bên nhà gái tôi vậy hả? Cái vấn đề là ông phải coi cái bên nhà gái tôi chứ không phải ông dò xét tôi. Mà tôi muốn chụp hình. Tôi là bây giờ tôi rất là sợ những cái gì mà thuộc lại hơi mà gọi là nhạy cảm một chút xíu. Ví dụ như tôi rất sợ là khi tự nhiên vô ông đương về cái tự nhiên ông tán tôi cái bóp, ví dụ tôi sợ lắm. Hiểu không? Chuyện đó nữa hả? Rồi xích xa ra đi. Tự nhiên chửi ngang chửi ngược tôi vậy đó, tôi không thích. Rồi nè, đó nè, nè. Trời ơi, xinh vậy. Thì đó. Chào anh. Rất là xinh luôn. Dạ. Nhà trai nhìn thôi là thấy đồng ý rồi đó ha. Nghe cái câu chuyện của em á, cũng rất là cảm động, nhưng mà em đã vượt qua rồi, nó không nói nữa. Cũng mong là câu chuyện của em cũng sẽ nhiều người biết, để có đôi khi người ta bi quan về cuộc sống đó, người ta hãy nhìn cuộc sống tích cực hơn nha. Rồi, rất là xinh đẹp luôn á. Hỏi đây, giờ cái mong muốn, cái mẫu hình mà bạn muốn là như thế nào? Bây giờ em muốn mẫu hình lý tưởng như thế nào em gái? Về ngoại hình là không cần phải đẹp trai, tại em không mê trai đẹp, nhưng mà trước tiên là phải cao. Với lại phải có tướng chút xíu, cỡ như anh Quyền Linh á. Không thích ốm nha. Thích mập chút ha. Mập chút thấy dựa dẫm được. Chị nói là anh Linh ốm đi rồi đó. Ốm rồi á. Anh Linh tự trói buộc bản thân mình và ốm đã được gần chục ký rồi đó. Không, nhưng trong mắt em anh Quyền Linh luôn tuyệt vời. Cảm ơn em rất là nhiều. Đàn trai cao mét mấy vậy? Dạ em cao 1m71 thôi. 71. Ngon lành. Cũng được. Còn muốn múc ma bóp mép chút xíu thì yên tâm, có chị Hồng Dân hướng dẫn cho. Rồi cũng sẽ tăng cân thôi, không có lo. Chủ yếu là em chăm sóc ăn uống thế nào cho tốt thôi. Em có yêu cầu về tính cách này kia như thế nào không? Về tính cách người đàn ông thì em muốn là họ trầm tính, ít nói thôi, nhưng mà làm nhiều. Với lại không thích một người quá coi trọng cái ngoại hình của mình á. Kiểu như đàn ông mà suốt ngày cứ chạy chuốt là em không thích rồi. Đúng rồi, chạy chuốt nó mất thời gian quá, khi nào đi đâu mới chạy chuốt lần nữa ha. Có yêu cầu gì về hàm răng không? Răng em tài trợ được. Được, có gì là nếu mà nhà trai răng bị gì nhà gái lo hết. Phải hết đúng không? Rồi, bây giờ thì em đi với ai vậy? Em đi với chị dâu và bé trợ lý của em. Chị dâu với trợ lý nào. Bây giờ ý kiến chị dâu coi sao? Dạ, con xin chào chú Quyền Linh và chào cô Hồng Vân và chào tất cả mọi người ở đây ạ. Con là chị dâu của Trịnh Thị Hiếu và con thấy là bạn trai bên đây là cũng được.
Với lại hai người đã đến với nhau thì ý là cho nhau một cơ hội để tìm hiểu nhau kỹ hơn. Nhiều thấy cơ bản hai người có hợp gì với nhau không? Xứng không? Có Dạ. xứng không? Dạ thấy xứng ạ. Thấy xứng ha. Dạ dạ. Rồi trợ lý sao trợ lý? Mình đi theo sếp với mình thấy tính tình của sếp này kia có hợp với anh này không? Dạ con xin chào cô chú ạ. Con thấy anh bên này cũng đẹp trai, thấy cũng hợp với chị ạ. Cao không? Dạ cao, đúng Mập tiêu không? chuẩn của chị ạ. Cái này anh này cũng không có mập nhưng mà tướng nhìn cũng được ạ. Rồi. Rồi bên nhà trai đi với ai vậy? Dạ em đi với mẹ. Rồi chào mẹ. Mẹ trẻ quá hả? Mẹ Rồi. cho ý kiến đi. Chào nhà gà nhà trai. Thấy coi coi cô con dâu tương lai mình thế nào? Dạ em chào anh Hoàng Linh và chào chị Hồng Vân và chào hết khán giả. Thấy cũng đẹp, gái cũng dễ thương, hai đứa cũng được. Xinh nét rất là Tây luôn á. Xinh đẹp. Thấy có hợp tính tình mà có yêu cầu gì nhà gái không? Thấy cũng thì mị cũng dễ thương là cũng được rồi. Có làm dâu gì không? Làm dâu thì không có đòi hỏi dâu gì hết, chồng dễ lắm. Rồi bây giờ là nếu mà có hoàn cảnh của cô gái, con trai mình cũng có đứa cháu rồi, bên đàn gái cũng có thêm đứa cháu này có sao không? Có ngại không? Không, cái đó là cũng bình thường thôi, không có gì ngại hết. Tại vì bên đó là cháu ở với mẹ hay gì? Ở với mẹ cũng qua lại gì đó. Cháu ở với mẹ chứ không có ở với ba. Dạ. Hai đứa nó về nó đẻ thêm đứa nữa được không? Bình thường. Bình thường. Rồi mẹ hiền quá ha. Dạ. Mẹ chồng tương lai hiền đó. Nói tóm lại là nãy giờ mình nói chuyện rồi, mình cảm nhận về nhau và nghe hai đại diện gia đình cũng nói rồi. Bây giờ là hai người gặp mặt nha, để coi mở cái rào ra mình có duyên nào với nhau không nha. Dạ. Nào, mở rào. Phú và Hiếu, Nana Hiếu. Chúng ta bắt đầu gặp gỡ xem. Đây là không gian của Hiếu đó, của Phú đó. Nào bắt đầu đi Phú. Quà cáp. Đi, hai người đứng hình đơ hết trơn rồi đó, tặng quà đồ. Thì đến đây anh cũng có một món quà nhỏ kỷ niệm thì tặng cho em. Dạ em cảm ơn. Dạ. Em còn có chút quà em gửi anh. Rồi nói ý nghĩa món quà coi nào. Hiếu sao Hiếu tặng cái cây gì Hiếu? Cái cây này thể hiện bản lĩnh của đàn ông đó chị. Nói đi, cây này có tên là cây lưỡi hổ, thì nó có về ý nghĩa tâm linh, thì nó cũng có chút xíu hỗ trợ cho mình trong cái việc kinh doanh. Cái tên của nó em rất là thích, thể hiện sự mạnh mẽ nam tính của người đàn ông. Rồi Hiếu mở quà của ảnh ra coi. Con gấu đó là dễ thương. Vậy hả? Rồi em cảm ơn Sao anh. vậy? Dạ thì em tặng một con gấu thì em suy nghĩ là bạn ấy sẽ để một là ở chỗ phòng ngủ, hai là nơi làm việc, thì cứ nhìn thấy thì hy vọng là sẽ nhớ tới em thôi. Em có mạnh mẽ như gấu không? Em mạnh mẽ như cọp. Rồi đưa đây, đưa chị ôm giùm cho. Đây để đây. Xin thông báo với nhà gái nha. Nhà trai tôi là học đại học thể dục thể thao đó, nên sức khỏe là như hổ thật đấy. Đúng không em trai? Dạ. Chứ nhìn nhà gái tôi cũng đâu có vừa. Nhà gái thì khỏi nói rồi. Người ta đảm trách cả một cái gọi là cái văn phòng như vậy là không có vừa đâu. Thôi bắt đầu hai người cảm nhận về lần đầu tiên gặp nhau đi nào. Thì cái nhìn đầu tiên thì thấy là bạn rất là xinh, có một cái nụ cười rất là đẹp. Dạ. Còn em thì gặp anh em hơi bất ngờ chút xíu, tại vì anh không có giống như tưởng tượng của em. Em phải nghĩ anh to hơn chút xíu. Thế là cũng vừa mới ốm đây đó. Chắc là tập thể dục nhiều quá hả? Công việc của anh là hiện tại là anh ở Bình Dương hả? Là mình làm dưới đó luôn hả? Mình nói chung là giáp ranh luôn, mình ở cầu vượt Linh Xuân á, ngay Thủ Đức luôn. Em biết, hồi xưa em học dưới gần đó, học Thủ Đức. Thì anh gặp em rồi á, thì anh cảm giác như thế nào? Nói chung là qua những cái nãy giờ mình ấy thì thấy là em là một người phụ nữ cũng bản lĩnh và tài giỏi, lại có nhan sắc nữa, thì nói chung là cũng khá là khó tìm. Không biết là hiện tại anh và vợ cũ của anh á, thì mối quan hệ của hai người như thế nào nhỉ? Thì nói chung là mình cũng hiện đại, mình ở thời buổi này mình cũng hiện đại, tức là
mình ly hôn rồi nhưng mà ý như là mình còn một cái ràng buộc, tức là con cái. Thì mình vẫn lâu lâu thì mình vẫn chở con qua rước con đi chơi. Còn cái vấn đề tiếp xúc thì nói chung là cũng khi nào mà dính tới chuyện con cái, chuyện học hành của con thì mình mới ấy thôi, còn bình thường thì cũng ít. Là con ở với mẹ hả? Con ở với mẹ. Còn con em thì sẽ ở với em. Hiện tại thì bố mẹ em nuôi, nhưng mà sau này khi mà con em lớn chút xíu thì sẽ ở với em. Thì không biết là anh có cảm thấy rào cản với điều đó không? Anh thì suy nghĩ như thế này, tức là em với anh cũng đã từng trải qua một cái lần đổ vỡ rồi. Thì bây giờ ai cũng có con, thì anh suy nghĩ là nếu mà một người đàn ông đủ bao dung và đủ yêu thương cái người con của người vợ mới của mình, thì cũng đó là một cái để cho người vợ mới sẽ là yêu thương con. Muốn yêu thương con của mình được yêu thương thì trước hết mình phải yêu thương con của vợ chứ. Phải cho đi thì mình mới nhận lại được. Với lại tương lai em cũng, nếu như em lập gia đình nữa thì em muốn có thêm một bé gái. Tại em rất thích con gái. Gái dễ thương lắm em. Dạ, giống như anh Quyền Linh đó. Đúng rồi. Luôn cặp luôn đi. Nhưng mà không biết anh Quyền Linh có mong muốn có con trai không, mà không có khả năng không? Hết khả năng rồi. Em cũng đoán vậy. Thì em là một người sống khá là hiện đại, nhưng mà em cũng hướng về gia đình chứ không phải là hiện đại không. Khi bước ra ngoài xã hội thì em là một con người khác, nhưng mà khi về nhà em sẽ làm con người khác. Nữ công gia chánh là em làm được hết, và em muốn tự tay mình chăm sóc tổ ấm cho mình từ cái nhỏ nhất. Thì không biết là anh có sẵn sàng chia sẻ với việc nhà với em không? Nói chung là nếu một người đàn ông mà nếu mà nhận cái vấn đề đó là sở trường thì nó cũng không hay. Nhưng thật sự thì nói chung là nấu ăn hoặc là làm tất cả những cái việc đó thì anh không ngại. Có ngày xưa lúc mà chưa có máy giặt thì anh ngại duy nhất một cái chuyện là phải giặt đồ bằng tay thôi, là anh không bao giờ làm. Còn ví dụ chén đều vài thau anh vẫn không ngại, nhưng anh chỉ ngại duy nhất cái vấn đề là giặt đồ. Nhưng mà giờ là có máy rồi cho nên mình cũng không còn phải suy nghĩ gì nữa. Nhưng mà đồ nữ thì giặt máy không sạch, với lại nó sẽ hư đồ. Thì cái vấn đề bình thường thôi, tức là mình phải phụ nhau trong cuộc sống. Nếu là hai vợ chồng phải đồng cảm và cùng chia sẻ thì nó mới lâu dài được. Chứ nếu mà mình cứ ỷ lại hoặc là mình giao trách nhiệm thì nó cũng không hay. Tức là bạn gái có hỏi em là em có thể giặt đồ cho vợ hay không đó. Dạ, vấn đề đó bình thường à. Khi mà về một nhà thì nói chung là cái vấn đề đó rất là bình thường à. Anh cũng giặt hoài đừng lo, giặt quen rất là quen à. Mà không giặt không được em ơi. Không giặt là tối vợ cho ngủ chung nữa. Tại vì ngày xưa chồng cũ của em á, thì có quan niệm là có người giúp việc làm rồi, hay là có ba mẹ lo rồi. Cái gì anh đó cũng nói là anh không làm được, anh sợ anh làm không tốt. Thật ra anh là một người tốt, nhưng mà anh cứ nói sợ mình làm không tốt bằng người khác, cho nên anh không thể làm bất kỳ việc gì hết. Thì nhưng ví dụ như mình có điều kiện mình có thể thuê người khác làm cho mình, nhưng mà nếu như tự mình làm cho nhau em sẽ cảm giác được yêu thương hơn. Với lại khi mà mình không có nói cái vấn đề gì, nhưng mà khi mà có một cái người giúp việc hoặc gì đó thì nó có một cái lợi, nhưng mà nó cũng có một cái bất lợi. Tức là nó tức là sẽ có cái sự can thiệp vào gia đình của mình nhiều quá thì mình sẽ mất cái hay trong cái gia đình. Quan điểm về hôn nhân gia đình của các bạn ngay trong thời điểm này như thế nào? Hãy trao đổi với nhau đi. Quan niệm của em bây giờ thì nói chung là so với bạn thì thật sự là em chưa thành công được. Em cũng đang trong cái quá trình lập nghiệp, thì em cũng có tiêu chí, thì bữa giờ cũng do dịch bệnh thì cũng chưa làm được những kế hoạch của mình. Thì em cũng đang có, sau cái dịch này nếu mà ổn định thì cũng mở một cái công ty để ra làm riêng. Chứ mình không có, tức là mình đi làm thuê thì cũng nhiều rồi, cho nên bây giờ mình cũng xác định là mình đủ bản lĩnh, cái thứ hai là mình đủ kinh nghiệm thì mình phải ra mình làm cho bản thân mình. Em thì em lập nghiệp mà cách đây 3 năm á, thì em cũng đi làm cho các cơ sở khác thôi. Và em cũng mới khai trương được cơ sở riêng em được khoảng gần 2 tháng chứ cũng chưa có được lâu. Thì anh có thể hỗ trợ em được mà, nói đi. Em sẵn sàng nhận sự hỗ trợ từ anh. Với lại em tin là một người có đầu óc kinh doanh như anh á, thì sẽ giúp đỡ em rất là nhiều. Thôi, bây giờ mình nghĩ đến tương lai đi. Thí dụ như sau này hai bạn có nợ với nhau thì mình ở đâu? Bình Dương hay là Gò Vấp, hay là chúng ta về làm cái con nha khoa đó, hay là chúng ta làm kinh doanh cái gì nữa? Đâu bàn thử xem ý hai người thế nào. Nói chung là cũng gần em á, tính ra cũng không được 20 cây đâu, khoảng chừng 15 cây, nếu mà Gò Vấp khoảng tầm 15 cây thì nó cũng gần. Thì nói chung là đi lại thì nó cũng thoải mái, thì em cũng thoải mái trong vấn đề đó. Cái thứ hai là được một cái là em có một người mẹ rất là tuyệt vời, cái không bao giờ mà hà khắc hoặc là có đòi hỏi bất cứ cái gì với người con dâu, rất là dễ thật sự luôn. Em cảm nhận là có rất nhiều người xung quanh, nhưng mà em cảm nhận được là mẹ em là cực kỳ dễ thật sự.
rất là dễ, cho nên mẹ em cũng không quan trọng. Cái lần đầu tiên cũng vậy, khi mà em lập gia đình mẹ cũng nói là tuy là giờ có một mình em là con trai thôi, nhưng mà mẹ cũng nói là giờ tụi con muốn ở đâu thì ở, mẹ không có gì hết, nhưng mà phải về thăm mẹ thường xuyên, chứ giờ ba cũng mất rồi, có mình mẹ, đừng có để mẹ tủi thân là được. Thì mẹ cũng Ba mất lâu chưa em? Dạ ba em mất 8 năm rồi ạ. 8 năm hả? Dạ. Lần sau mời mẹ lên đây ngồi với anh Linh nha. Nhà anh có mấy anh chị em nhỉ? Có một đứa em gái nữa thì lấy chồng và ở gần đây luôn, ở gần đây. Thực ra em không được may mắn trong cuộc hôn nhân lần trước là không nhận được tình yêu thương của ba mẹ chồng. Em rất ao ước nếu cuộc hôn nhân thứ hai diễn ra, em sẽ được gần gũi ba mẹ chồng giống như ba mẹ của em. Em muốn mỗi lần cãi nhau với chồng em sẽ về mét mẹ chồng, em sẽ làm nùng với mẹ chồng. Em rất là ao ước có một mẹ chồng gọi là hiểu hiện đại chút xíu. Hai mẹ con cùng làm đẹp, cùng đi shopping, cùng đi spa, em rất là thích điều đó. Bây giờ á, nhìn mẹ chồng đây là thấy đúng như cái điều mà em ước luôn rồi đó. Em không ngại vấn đề làm dâu, nhưng mà nếu như vợ chồng ở riêng á, thì sẽ có không gian riêng và tình cảm nó sẽ tốt hơn. Đôi khi sống chung sẽ có những xích mích không thể tránh được á, thì nó dễ gây hiểu lầm. Mình có thể ở gần, thường xuyên về nhà mẹ, ví dụ như ăn cơm ké đó. Chứ còn nếu ở chung thì em vẫn không thích. Đúng rồi. Thì đó, hai đứa kiếm cái nhà kế mẹ thôi, bước qua bước lại. Chứ làm sao mà thấy đi qua đi lại hai bên cho nó ok là được thôi. Chứ đừng có đôi lúc thì nhà này gần nhà kia xa thì cái vấn đề đôi lúc mình cũng set up lịch hết rồi, ví dụ như tuần này về thăm mẹ bên đây, tuần kia thăm mẹ kia, nhưng mà lỡ đi làm về mệt cái nhà đó hơi xa quá, hơi lười cái này kia thôi hẹn lại thì nó cũng hay. Mình cứ ở sao mà cho gần hai nhà thôi, là mình có thời gian để mình chăm sóc ba mẹ là ok. Hai bạn đều là kinh doanh hết thì quan điểm là tiền bạc như thế nào chúng ta xử lý sao? Ai sẽ là người quản lý đó? Ai sẽ là người quyết định trong gia đình? Đối với em thì em không quan trọng với người bạn đối diện kìa. Không có quan trọng ai giữ tiền, miễn sao giữ tiền là tiền đẻ ra tiền là được. Em không biết là tương lai anh có muốn sinh thêm con không? Nói chung là ở đâu cũng vậy, nhà nào cũng vậy, có trai có gái thì nó mới đầy đủ được. Thì cũng như em thích gái thì anh cũng vẫn đang thiếu một đứa con gái. Với lại trong kinh doanh á, trong ngoài xã hội thì em như thế này thôi, nhưng mà khi mà em có người yêu em hơi nhõng nhẽo một chút, thì anh có khó chịu với điều đó của con gái không? Nói chung nhõng nhẽo thì cũng có cái hay, đôi lúc con gái thì làm nũng cũng hay, nhưng mà đừng có mè nheo quá, hoặc là đôi khi thì mít ướt nó hơi bị lố tí thì nó cũng không hay. Tức là làm nũng với người yêu thì rất là ok, nhưng mà ở một cái mức độ vừa thôi, chứ đừng có quá thì sợ lắm. Với lại em cũng hay ghen lắm á. Ghen thì ai cũng phải ghen, nhưng mà anh có một cái là như thế này cũng chia sẻ luôn, tức là mối quan hệ xã hội là chỉ có đi làm rồi về, cũng ít giao lưu với bạn bè. Anh chỉ thích là ví dụ như khi mình có bạn gái hoặc là khi mình có gia đình á, thì mình đi làm mình sẽ dành thời gian, tức là không nhất thiết phải ở nhà gò bó, tức là mình phải vui chơi, mình phải đi đây đi đó, hoặc là hai vợ chồng chiều làm về mệt rồi chở theo mấy đứa nhỏ rồi đi ăn đi uống đồ cho nó vui, chứ không phải là cứ về nhà cái bắt đầu vẫn mang công việc về nhà thì nó không có hay. Tức là mình cố gắng làm sao mình sẽ dành nhiều thời gian cho gia đình nhất. Hiện tại thì công việc của anh nó có bận rộn nhiều không? Công việc của anh thì nó cũng không quá bận rộn. Khi mình ra làm riêng thì có thể nó sẽ bận một thời gian, khi nào ổn định thì công việc nó cũng sẽ không có bận rộn lắm. Thì hiện tại công việc em nó cũng đã ổn định rồi á, thì nếu như có bạn người yêu á thì anh có thể một tuần hẹn hò bao nhiêu lần? Trời, anh thì cũng đã từng có những mối tình rất là xa. Dùng từ rất là xa thì cũng không gọi là xa, nhưng mà ý là miền Tây cũng 200-300 cây, có khi một tuần anh về 3 lần 4 lần. Ví dụ quan trọng là cái động lực người đó mang tới cho mình đủ nhiều để mình đi hay không thôi. Nghi kỳ này em dọn nhà quá mở luôn chứ đâu có hẹn hò gì nữa đâu. Mà ông mối tôi thấy cái cặp này mà về làm chung nha Khoa là tôi thấy đúng sách luôn á. Thiệt luôn á. Là đi đâu cũng có nhau rồi hết làm thì dắt hai đứa nhỏ đi chơi, rồi có thêm đứa thứ ba nữa, gia đình 5 người vui dữ. Rồi bây giờ thế này, em trai em Phú bước tới, hãy nắm tay bạn Nana. Chúng ta cảm nhận nãy giờ cuộc nói chuyện thế nào. Em hãy nói lên tất cả những suy nghĩ của mình với bạn ấy. Nào bước tới đi. Nãy giờ em hồi hộp quá, đổ mồ hôi quá. Để nó. Nào bây giờ càng hồi hộp hơn nữa. Hãy nắm tay bạn gái. Rồi cho anh xin phép được nắm theo. Nắm hai tay nhìn thẳng vào mắt bạn gái. Hãy nói những cái suy nghĩ của mình về bạn gái nãy giờ sau cuộc trò chuyện.
Nói đi. Nói chung là ngày hôm nay thì cũng có cái duyên gặp nhau, thì nói chung là sau những cái chia sẻ nãy giờ thì thấy là cũng có nhiều cái nó cũng tương đồng, có nhiều cái cũng rất là hay. Thì em cũng thấy là khi mà mình đến đây thì nó xứng đáng để mình tìm được một người mình có thể tìm hiểu, mình có thể tức là ra bên ngoài mình có thể tìm hiểu nhiều hơn, mình có thể trao đổi với nhau và để coi xem mình có hợp hay không, hay là nhờ cái duyên mình đến đây thì biết đâu cũng giống như những người đã từng đến đây là họ sẽ có một cái kết viên mãn. Dạ. Nana thấy thế nào? Em thấy ảnh nói với em mà không dám nhìn vô mắt em. Chị là có dấu hiệu đang rối loạn nhịp tim đang rối loạn tiền đình. Rối loạn nhịp Anh tim. không dám nhìn em. Rối loạn tiền đình là mệt lắm á. Hay bây giờ rung lắm rồi. Anh cầm tay em mà anh rung không mà. Phú mạnh dạn lên nhìn thẳng vào mắt của Nana rồi hát một câu gì đó để cho nó thoải mái nào. Chúng ta dùng âm nhạc để xóa đi những cái cảm xúc bối rối đấy. Nói chung là âm nhạc thì em có một đam mê rất là lớn. Thì nói chung là giờ Na thích cái dòng nhạc nào thì anh hát dòng nhạc đó, trẻ buồn hoặc gì. Anh thì cũng rất là thích nhạc rap. Em thích rap. Vậy thì thôi rap có một bài cái cây đi. với một cái vườn gì đó. Rap một bài đi. Bài rap này cũng hơi buồn nhưng mà nói chung là anh cũng rất là thích bài này. Xin lỗi vì những cuộc điện thoại đã làm phiền em với nữ kia. Với góc phố lặng thinh, tiếng bước chân chậm chạp lúc chiều khuya. Tất nhiên thì anh cũng như họ, chọn buông bỏ để em thấy yên bình. Còn em thì lại thầm trách mọi thứ trái ngược với duyên tình. Em, lúc mình buồn thì trời vừa thở hắt. Mưa tháng 7 là cơn mưa dạo dặt lẫn vị tình yêu mà anh đã lỡ mất. Hẳn ai cũng từng nếm trải cảm giác trong lòng mình em ha. Cũng như em từng đau khổ vì họ rồi lại thức trắng bao đêm qua. Nếu như có dịp ngồi lại, anh xin phép được kể cho em nghe. Bình yên của anh thì cũng giống như họ là có em ngồi phía sau xe. Hay quá à. Một bài hát rất là ý nghĩa luôn. Em hát không có hay. Thì mình rap đi, rap lại đi cưng. Anh biết bài Thiên Đàng không cô? Bài đó hay lắm á. Thiên Đàng anh đã có từng nghe rồi nhưng mà anh chưa có thuộc cái lyric đó. Vậy thôi để em với anh hát riêng đi. Không, hát chung bây giờ hát đi chung hả? Nana cứ nói hát một vài câu trong Thiên Đàng á. Giờ tự nhiên quên mất tiêu rồi. Em hát bài khác nhé. Không, bài Thiên Đàng cũng hay đó. Quên mất tiêu rồi anh. Nhắc đi. Hát bài Tìm lại giấc mơ nhé. Đêm đi qua sao tim bút xa, cơn mưa đêm như cào sâu vết thương. Đã có lúc tình mình ấm ấm, trong em cứ ngỡ một đời. Thế thôi. Hay mà. Nào, bây giờ chúng ta ôm nhau một cái coi nó cảm xúc 15 giây thế nào. Xem như một người bạn, chúng ta ôm nhau một cái nào. Phú. Hồi nãy em biết một lúc mà em ngồi em tâm sự cái chuyện của em á, chị hỏi bạn bên đây á, chị thấy mắt bạn run rớn á. Cảm xúc đó là cảm xúc rất là thật luôn á. Thực sự thì khoảng thời gian đó nó rất là kinh khủng với cuộc đời em. Thử đi, bây giờ thử chúng ta tạm chia xa chừng một vài ngày, chúng ta hãy ôm nhau thử một cái nào. Coi cái cảm xúc khi mà em nghe cái việc của Nana thật sự luôn á. Nãy chị nói chuyện em chị thấy chị cũng xúc động thêm á. Cho anh xin phép được không? Tới đó, tim đập phình phịch không? Tôi còn hồi không ai thấy gì hết. Tôi còn hồi hộp giùm luôn á. Rồi, hết 15 giây. Em thấy tim ảnh đập vậy nào. Chúng ta trở lại vị trí đi nào. Tim em cũng vậy. Đó, vậy là được rồi. Vậy là chị thấy bấm nút được rồi đó cưng. Trở về vị trí đi Phú. Cảm giác bây giờ tim Phú thế nào? Thông báo mọi người biết đi. Sao? Em rất là hồi hộp. Hồi hộp. Tim đập mạnh ha? Dạ chắc đập gấp đôi bình thường. Nana cũng đã cảm nhận được cái sự rung động từ trái tim đó. Bây giờ chúng ta để tay vào nút bấm đi. Và hãy làm theo con tim mách bảo nha các bạn. Phú quay hẳn ra trước luôn nè Phú, giống như cái ghế này, xoay cái ghế ra đằng trước luôn đó. Dạ. Đúng rồi đó. Đấy, con tim buốt giá thế nào hãy cho cái nút bấm biết. Nếu chúng ta cảm giác đi
là một nửa mảnh ghép của mình mà mình có thể cùng nhau đi để san sẻ tất cả mọi thứ trong cuộc sống. Đừng ngại ngùng bấm ngay cái nút đó. Còn nếu cảm giác đây chưa phải, chưa có rung động, chúng ta không cần bấm, để nút bấm đó cho người khác. Bởi nút bấm hết sức là quan trọng, đừng để mọi người hiểu lầm. Chúng ta đừng bấm vì bất kỳ điều gì cả nha các bạn nha. Hãy bấm bằng cả trái tim của mình sau 3 tiếng đếm. Tim rung động sao là mình bấm dậy nghe. 1 2 3. Hết thời gian. Chúc mừng các bạn. Một trái tim đỏ thắm, đứng lên nào. Nào, hãy tiến tới và nắm tay cô gái ấy. Nắm tay đi Phú. Dạ, xin phép chị nắm tay. Bắt đầu từ bây giờ, các bạn đã chính thức hẹn hò với nhau và hãy trao đổi với nhau để hiểu nhau, để yêu nhau nhiều hơn. Bây giờ Phú hãy nhìn vào ống kính, có nơi đó có gia đình của bạn Hiếu đang theo dõi chương trình, và xin phép gia đình, những người lớn cho tụi con bắt đầu hẹn hò với nhau và hứa với người lớn điều gì. Đó, nhìn ống kính đó đó. Dạ, con xin chào bác và chị. Thì ngày hôm nay cơ duyên cho hai đứa con gặp nhau ở đây. Thì sau khoảng thời gian chia sẻ thì thấy cũng có rất là nhiều sự tương đồng và cũng có những cái hướng đi về sau nó cũng có một điểm chung. Thì ngày hôm nay con xin phép bác và chị cho hai đứa con được tìm hiểu nhau, và con cũng hy vọng là sau này khi tụi con tìm hiểu thì cũng sẽ có sự đồng điệu và có thể đi xa với nhau hơn. Rồi, còn Hiếu nói gì với mẹ của Phú đi. Dạ con chào cô, chào hai anh. Thì lần đầu tiên con gặp cô, cái điều cảm nhận đầu tiên về cô là con thấy cô rất là hiền, rất là phúc hậu và nhìn cô cũng hơi xì tin. Thì đó là con rất là thích một mẫu người mẹ chồng như vậy. Nếu như con và anh Phú có cơ duyên đến với nhau, con hy vọng là anh Phú sẽ bù đắp lại những điều tổn thương con trong quá khứ và con sẽ có được một người mẹ chồng, một người chồng đúng như con mong ước. Hay quá. Ôi, con dâu rất là biết cách nói đấy. Nhưng mà mẹ xì tin thiệt mà nhìn mẹ thấy cưng ghê á, mà mẹ trẻ quá vậy. Mẹ nãy giờ em nhìn là em muốn chỉ ôm thôi. Mẹ nhiêu tuổi rồi mẹ? Cái gì? Trời ơi. Sinh năm 73. Dạ. Sinh năm 73. Vậy là nếu vậy là cũng nhỏ hơn mình nhiều ha. Nhỏ hơn nhiều. Nếu vậy là hy vọng là lần sau mẹ có thể lên đây ngồi bên nhà gái. Nghe. Nào, hãy hôn nụ hôn đầu tiên để chúng ta đóng dấu ngày gặp mặt, minh chứng rằng chúng ta bấm nút bằng cả trái tim của mình. Bắt đầu đi Phú. Sao những lúc như thế này em hồi hộp. Rồi mà vững vàng lên, mạnh mẽ lên nào nha. Bạn Nana là một người rất là cởi mở, một người rất là hiện đại đấy. Một cô gái rất là thông minh. Chuyện nào em cũng mạnh mẽ như những cái vấn đề này đi. Đấy. Nào. Rồi. Sống và làm việc theo hiến pháp, pháp luật. Tráng như ha. Không. Hôn má là cha hôn con đó ông ơi. Hôn tráng là cha hôn con, còn hôn má mới đúng. Rồi. Một nụ hôn nhẹ nhàng ấy, hy vọng là các bạn sẽ nhớ mãi những giây phút này và mong rằng sự kết hợp của chúng ta sẽ tạo nên một giá trị hạnh phúc và yêu thương, sẽ bồi đắp những mất mát mà chúng ta đã mất trong thời gian qua. Hy vọng là con đò này, con thuyền này nó sẽ đi mãi để vượt qua phong ba bão tố để tạo nên một hạnh phúc riêng cho hai đứa nha. Chúc mọi điều tốt đẹp nhất. Dạ. Em cảm ơn anh Quyền Linh, em cảm ơn chị Hồng Vân. Bây giờ là những món quà dành cho các bạn. Đúng rồi, bây giờ mình nhận quà cáp đi. Trước phải không? Trước phải không con? Đây là bộ son môi Eureka do thép Vina QA tặng cho Hiếu. Dạ, em cảm ơn. Đang xài này. Xinh quá. Còn đây là một bộ kem chống nắng Sun System Age Repair, giúp bảo vệ làn da của mình khỏi những cái tia UVA rồi UVB, ánh sáng xanh, vừa cung cấp dưỡng chất chống lão hóa. Đó, đây thương hiệu này mới quá thành nó chưa có thuộc. Dạ. Cái này của Ý đó. Dạ, em rất là tốt. Trời ơi, rồi Phú không có quà gì hả trời? Có chứ, quà đâu rồi? Đâu, quà mang lên. Đây là gì đây? Này thể dục thể thao nè.
Đầu tiên á là máy lọc không khí Toshiba gửi tặng cho Nana. Máy lọc không khí gửi tặng cho Phú. Cái này tốt nè, này chị đang xài nè, rất tốt luôn. Mùa nóng. Đây là thẻ Diamond để các bạn có thể đến hệ thống fitness tập yoga để có một tinh thần sảng khoái, khỏe, trẻ đẹp để yêu nhau nhiều hơn. Rồi, còn đây là gấu, bé gấu. Hai đứa xuống trước rồi chị chuyển ra chứ nhiều quá. Đây là cái cây cọp đúng không? Cây lưỡi cọp. Lưỡi cọp. Nó sẽ tạo nên phong thủy rất tốt, nó sẽ hút tất cả những cái chất độc, những cái phong thủy xấu xung quanh chúng ta để lan tỏa tất cả mọi điều tích cực nhất. Một lần nữa cảm ơn các bạn và chúc các bạn thật nhiều may mắn trong cuộc sống. Em cảm ơn anh chị. Cảm ơn hai đứa nha, đi này kìa. Ôm được không? Ôm được.